Em có một mối tình mà giống như là không được trân trọng anh, giống như yêu đơn phương mình quan tâm mà người ta không có. Chỉ có mối tình đó thôi hả? Dạ vậy. Đơn phương mấy năm? Em hình như ế anh ế bảo quà luôn, biết sao kỳ. Mong muốn có một người bạn gái như thế nào? Biết nhõng nhẽo là được rồi, còn thế giới đem lo sao. Trời ơi con bé bên này cái giọng của nó mà nhõng nhẽo một cái là xỉu lên xỉu xuống đó. Chuyện vậy thôi à, để em tặng trước nha. Dạ. Trời ơi. Anh tặng món quà này là lớn. Kỷ niệm thôi, nhỏ xíu mà em. Kỷ niệm thôi, nhỏ xíu mà em. Em tên Nguyễn Hoàng Lên, nghề nghiệp là thu gom phế phẩm nông nghiệp. Ủa là sao em? Là thí dụ như là những cái gì mà giống như rơm, rạ, bồng cua, bã mía, phân hữu cơ, rồi niệm em thu vô mua về em bán cho công ty, rồi công ty mới xuất khẩu đi. Rồi đây là một nghề cũng lạ đó ha. Dạ. Công việc lạ đó. Quê ở đâu? Dạ quê ở Long An. Rồi em làm ở đâu? Dạ làm ở Long An luôn. Huyện nào? Huyện Bến Lức. Rồi mời nhà gái. Mời nhà gái giới thiệu cho mình. Dạ, em tên là Dương Thị Hồng Phấn, em 23 tuổi, quê Vĩnh Long ạ. Công việc hiện tại là nhân viên văn phòng. Vậy thì hai đứa cùng miền Tây luôn. Dạ. Bên đây Long An đi xuống Vĩnh Long chơi cũng được, Vĩnh Long lên qua Long An chơi cũng được. Gần xịt. Mình nói chút xíu ưu điểm khuyết điểm đi lên. Ưu điểm của em là hướng về gia đình, thành nấu ăn hay là gì đó, trách nhiệm gia đình, chu đáo ân cần. Dạ. Khuyết điểm là gì? Khuyết điểm là em hay lo xa mình nhiều quá nó sẽ bị rối trí. Xa quá đúng không? Rồi mời Nhà Hồng gái Phấn. nào? Ưu điểm của con là tích cực, dễ thích nghi, nhiệt tình. Dạ, con thấy khuyết điểm là chắc con hơi nóng tính với lại hơi kỹ á. Kiểu như là bất cứ một cái chuyện gì mà con muốn làm á thì thường là con ít có giao cho ai làm lắm. Tại vì con muốn mình tự làm để mình có thể làm cái đó một cách trọn vẹn á. Dạ. Thì Mình vậy cực đó nghe. Dạ. Mai mốt mà con làm sếp rồi con cực đó. Dạ chắc con nghĩ con làm cu li quá. Trời ơi. Nếu mà về Long An làm dâu được không Phấn? Dạ được ạ, tại con nghĩ là miền Tây với nhau thì nó sẽ Dễ hiểu hơn. Dạ dễ hiểu nhau hơn. Ủa nhưng mà lên hồi đó trước khi em đi làm cái doanh nghiệp mà thu mua phế phẩm nông nghiệp thì em làm gì lên? Em đi học ở Sài Gòn rồi em đi tu nghiệp ở Nhật á. Em học cái gì? Dạ em học bên là bảo dưỡng tòa nhà. Rồi em đi học bên Nhật mấy năm? Dạ 3 năm. Vậy em cũng có nhiều trải nghiệm ha. Dạ. Bây giờ mình nói chút xíu về đường tình duyên đi. Em có một mối tình mà giống như là không được trân trọng anh. Giống như yêu đơn phương mình quan tâm mà người ta không có. Em yêu đơn phương Dạ hả? giống như là không được trân trọng rồi. Ví dụ mình nhắn tin hay gọi thăm hay gọi điện hay mình tặng quà gì người ta không nhận lấy, người ta không đáp trả. Cái đó không phải thiếu sự trân trọng bởi vì người ta không yêu mình. Thành ra mình chỉ yêu đơn phương thôi mà. Dạ. Rồi chỉ có mối tình đó thôi hả? Dạ vậy. Đơn phương mấy năm? Em hình như ế anh người. Ế bảo quà luôn, không biết sao kỳ. Chứ chắc tại em đi làm về rồi em không có ít ra ngoài xã hội, em về rồi em trồng rau nuôi cá, cứ vậy nó xoay quần hoài thời gian. Đẹp trai mà. Đó, nhà trai tôi vậy, còn nhà gái sao nè? Con thì trước giờ cũng có tìm hiểu một vài bạn. Nhưng mà đối với con thì có 2 bạn thì con cảm thấy là để lại ấn tượng. Dạ. Thì bạn đầu tiên là lúc con còn đi học cấp 3. Tất nhiên là tại vì lúc đó còn nhỏ, mình chưa có hiểu được cái tình yêu nó có cái gì á. Thì tụi con cũng bồng bột và tụi con cãi vã, tụi con chia tay. Thì sau này khi mà con lên Sài Gòn con đi học đại học thì con có quen một anh nữa thì cũng được vài năm. Tính cách của con với ảnh không có hợp nhau, một người đi học một người đi làm và những cái tác động khác, và ảnh cũng kiểu hơi nóng tính á, thì con cũng có phần nóng tính cho nên là con với ảnh hay cãi nhau á, chưa tìm được tiếng nói chung cho nên là con với ảnh quyết định dừng lại. Rồi. Dạ. Nhưng mà trước đó con làm gì con? Dạ con mới ra trường con đi làm, con làm nhân viên văn phòng, con làm tư vấn tuyển sinh nè. Con học là học cái gì? Dạ con học chuyên ngành ngôn ngữ Anh. Sao mình không đi dạy? Dạ tại con biết cái tính con nóng á, con không dám dạy người ta. Dạ em sợ quýnh học trò hay gì? Như vậy là hai bạn này rất có điều kiện để phát triển. Nếu mà gặp nhau phát triển đó. Rồi chào con. Phải nói là tốt lắm đó. Dạ. Rồi bây giờ nè, nói cho con Ngọc Lan biết là con mong muốn ở tương lai mình có một người bạn trai như thế nào? Dạ một người bạn trai con mong muốn thì cái điều đầu tiên là phải có trách nhiệm, độc lập và thật thà, với lại là phải tin tưởng ở nhau nữa. Thật thà thì chú nghĩ cái bạn này cũng thật thà. Có gì con không thích ở đàn ông không? Con không thích một người đàn ông hay sửa lưng, để ý những cái chuyện nhỏ nhen tiểu tiết.
Dạ, không có thích. Mình có sửa lưng người khác không? Dạ không, em người khác làm sao cũng được hết trơn. Này nó hiền lắm, không có sửa nổi sửa lưng đâu. Sao dễ dãi vậy? Ừ, nó dễ. Vậy nói cho Ngọc Lan nghe đi, mong muốn có một người bạn gái như thế nào? Biết nhõng nhẽo là được rồi, còn thế giới đem lo sao. Trời ơi, con bé bên này cái giọng của nó mà nhõng nhẽo một cái là xỉu lên xỉu xuống đó. Chuyện vậy thôi à. Trời ơi, mình có cái điều gì không thích ở phụ nữ không? Đừng ích kỷ quá. Lý do gì nói phụ nữ ích kỷ? Đa số thì họ sẽ suy nghĩ cho bản thân mình trước. Tài xui á, chưa gặp người rộng lượng á. Chắc có lẽ em thiếu may mắn. Đúng. Tức Làm ra gì dữ luôn. người ta, tôi giữ Tôi đi. người tôi rộng lượng thoải mái mà nói phụ nữ ai cũng ích kỷ á tôi giận. Được rồi, đi với ai? Dạ đi với anh họ. Chào anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan ạ. Em là anh họ của Lên. Dạ. Em thấy bạn gái này cũng dễ thương, cũng thấy cũng xứng với Lên á. Ủa Lên sao lý do không có bồ vậy em? Tại vì Lên tối ngày chỉ thời gian cứ đi làm không anh. Thì sáng ngày cứ dậy đi làm, rồi chiều về thì trồng rau nuôi cá. Vậy đó. Vậy Dạ. hả? Dạ, chủ nhật khi đi làm luôn chứ không có thời gian nghỉ nữa. Rồi, cảm ơn em. Rồi, nhà gái đi với ai cưng? Dạ, em đi với em gái với bạn ạ. Con chào chú Quyền Linh, chào cô Ngọc Lan, em chào anh. Con là em của chị Phấn. Con thấy anh này cũng nhìn cũng chững chạc. Nếu mà chị con thích thì đó là quyết định của chị con không có ý kiến gì hết. Con nhiêu tuổi rồi? Dạ con 17. Chị ruột đó luôn á hả? Dạ, Nhà có mấy chị em? dạ có 2 chị em. Giờ chị đi lấy chồng. Em ở với ai? Dạ con ở với mẹ. Chị lấy chồng con buồn không? Dạ không. Ở nhà la hoài con muốn đi lấy chồng gọi Hay la là con muốn đúng chị đi lấy chồng sớm? Dạ tại chị con hơi nóng tính. không? Rồi cảm ơn gái, ngồi xuống đi con. Trời, chị cũng xinh mà em cũng xinh nữa. Được rồi, thôi, mở rào. Đó. Lên bước qua, muốn nói gì nói. Dạ em chào Anh anh. có món quà đấy. Dạ em cũng có món quà tặng anh. Để anh tặng trước nha. Dạ. Trời ơi. Anh tặng món quà này là lớn. Kỷ niệm thôi, nhỏ xíu mà em. Kỷ niệm thôi, nhỏ xíu mà em. Dạ em cảm ơn anh. Dạ. Rồi, Vậy em tặng cũng cái có gì? món quà tặng anh. Và cái này là anh mang về cho mình với lại gia đình. Còn cái này là ở chương trình con mời chú Quyền Linh với cô Ngọc Lan với anh dùng thử. Em cảm ơn nha. Con làm. Dùng đi lên, ăn thử coi. Dạ con mời cô Ngọc Lan. Rồi, cảm ơn con. Dạ con mời chú Rồi, Quyền có Linh. đồ ăn rồi, tụi con tự xử nha. Ăn hết đi lên ơi. Trời ơi, trong lúc này ăn uống nó quan trọng lắm. Cảm ơn em nha, ngon lắm. Dạ. Dạ. Để em để cho. Dạ. Rồi. Anh có mong muốn một người vợ như thế nào hay không? Anh có một cái chuẩn mực gì cho gia đình không anh? Nếu mà về gia đình người vợ chỉ cần hiểu chuyện là được rồi. Dạ thì em cũng trình bày một xíu là ví dụ như người vợ hiểu chuyện thì theo quan điểm của em á là phụ thuộc vô người đàn ông đó chững chạc tới mức độ nào. Thì em thấy là anh có cái tính là lo xa. Thì không biết là anh đã có kế hoạch gì cho 3 hoặc là tới 5 năm tới chưa ạ? Thì cũng có suy nghĩ như là muốn lập gia đình rồi Dạ. có một cái người vợ bên mình để chia sẻ những niềm vui nỗi buồn. Thì anh có hút thuốc hay là uống bia rượu gì không? Không biết miếng nào luôn. Giờ hiện tại là anh có đang sống chung với ba mẹ của mình không? Đúng rồi, anh đang sống chung với ba mẹ. Dạ, vậy nếu như mình nửa kết hôn á, thì em muốn ra riêng thì anh có đồng ý không? Được. Dạ, nếu như mà mẹ anh không cho thì sao? Không, tại nhà anh là đất nông nghiệp còn rất là nhiều. Dạ. Khoảng 1 mẫu đất nông nghiệp có thể ra đó cất nhà rồi ở gần cha mẹ. Đặt cái trường hợp mà làm dâu hay là gì đó sẽ áp lực, thiếu sự tự do ở trong cái cuộc sống hôn nhân gia đình, nó sẽ Dạ. khó khăn đi để hạnh phúc xa hơn, cho nên em cứ yên tâm điều đó. Dạ. Thì em thấy á, là anh cũng lớn hơn em khá là nhiều tuổi á. Thì anh có nghĩ là như thế nào về một người vợ, người yêu của mình á mà hơi diện một xíu không? Em ví dụ như là phẫu thuật thẩm mỹ hay là diện cái gì đó nó hơi táo bạo á, thì anh có cảm thấy khó chịu không? Anh thì anh luôn tôn trọng cái sự quyết định và cái quyền tự do sống của mỗi người phụ nữ ha, mà ai cũng vậy hết, cứ làm sao cũng được, họ là chính họ là ok. Dạ. Nếu mà thật sự có thể đi đến hôn nhân thì mất khoảng bao nhiêu thời gian? Nói chung là em nghĩ thời điểm nào thì kết hôn á cũng được, chỉ cần mình cảm thấy nó thích hợp là được. 1 tới 2 năm nữa, tại vì tình yêu mà muốn mình chắc chắn là mình lấy cái người đó cả đời mình không hối hận á, thì nó phải có thời gian mình tìm hiểu đủ nhiều về cái người đó. Bây giờ nào, bước tới chút xíu. Bánh làm ngon quá. Dạ. Bây giờ nói chuyện với bạn gái, thấy cảm nhận của bạn gái làm sao?
Em thì thấy rất là ok. Có thể là ngoài cái tiêu chuẩn của mình, bạn gái thật sự đẹp, dễ thương rồi cũng có tài năng. Rồi mình thấy bạn trai thì sao? Dạ em thấy anh này chững chạc, biết suy nghĩ, biết lo, có khả năng đảm bảo về tương lai cho một mái ấm. Đúng Dạ. rồi, ổn định đó. Dạ. Rồi được rồi, về ghế ngồi đi. Rất là chân thành, rất là mộc mạc. Các bạn sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Chúc mừng. Rồi, chúc mừng. Rồi, chính thức chúng ta đã hẹn hò với nhau. Chúc mừng, nắm tay đi nào. Đang tay vào nhau thấy chưa? Bắt tay đi. Chưa có yêu lần nào. Để cái tay ra. Đang tay vô Nè nè. nè. Đây nè, nó đang về. Đó. Đó, về. Trời ơi, gì wow, quơ wow đó vậy. Vậy được anh. Thật ra là tình yêu các bạn trong veo luôn đó. Một nụ hôn đầu tiên. Biết cách hôn không? Tao chỉ cho. Hôn tay đi. Vô má. Anh hôn em nha. Dạ. Dạ, tao chịu. Gì vậy? Không, có nghe cái tóc. Chúc em hạnh phúc nha. Là ba mẹ ở ngoài quê cho nên là anh có ý định trong này. Lên. Hai mình đi uống cà phê. Lên. Hai mình đi uống cà phê. Hai người nói chuyện thoải mái đi. Em chào chị Cát Tường và em chào tất cả quý vị chào bạn. khán giả ở đây ạ. Em là người ở đâu? Dạ em người Nam Định anh ạ. Ở Nam Định ngon lắm nha. Dạ ngoài phần Nam Định ra thì còn cơm tám. Cơm và- tám, gạo dạ, tắm, Hải hương Hậu. tắm. Rồi Dạ. ở đó có đền Trần nữa. Dạ đúng rồi, đền Đúng Trần. rồi. Dạ. Nam Định vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Dạ em vào được 8 năm rồi anh ạ. Em làm nghề gì? Em làm nhân viên kinh doanh của công ty chuyên về các đồ họa. À, Dạ. tên gì? Em là Trần Văn Tiên, năm nay em 27 tuổi. Trần Văn Tiên. Xin lỗi, em 28 tuổi. Trời ơi, tuổi mà còn xin lỗi nữa. Rồi, tới phiên mình. Em xin giới thiệu, em tên là Hường, em là nhân viên kinh doanh của công ty bất động sản, em quê ở Thanh Hóa. Mình vào đây lâu chưa? Em vào đây tính bây giờ là khoảng 6 năm ạ. 6 năm. Mình có những cái ưu điểm gì? Em có ưu điểm là biết nấu ăn, biết quan tâm chăm sóc, biết làm việc nhà. Khuyết điểm? Khuyết điểm là em lười tập thể dục. Cái này nhiều người lười lắm. Và vì sao hôm nay lại là động lực nào mình đến với chương trình? Một phần là cũng do gia đình em cũng bảo là học thì cũng gần xong rồi. Nghề nghiệp Đang học thì gì cũng nữa? có rồi. Hiện tại thì em đang học lớp là học MBA tại trường Đại học Kỹ thuật Công nghệ ạ. Em ấy là do em chơi quá là nhiều bạn nam, cho nên là khi mà đi tìm hiểu các bạn nam khác thì em không muốn nữa. Biết hết tánh hư tật xấu của nam rồi phải không? Vâng, người ta nói là con trai tốt ấy, thì nhiều như ma, mà nghe kể hoài chưa bao giờ gặp. Hy vọng là hôm nay em sẽ gặp được cái bạn tốt tốt đấy. Hy vọng hôm nay bạn ấy sẽ như ma. Mới dù nói xấu trai, tập xấu trai biết hết rồi. Rồi bên kia thì sao nè, mình có ưu điểm khuyết điểm gì không nè? Dạ ưu điểm của em là tự lập, sống có trách nhiệm và biết vui vẻ cho gia đình. Ngoài công việc của em ra thì sở thích của em thì em thích chơi game, tập thể dục. Tập 6 múi em. Vậy là được rồi. Nó Dạ. muốn đi tập thể dục, rủ bạn bên đây đi với bạn bên đây thì lại lười tập thể dục. Dạ chủ nhật em thường hay đi tập thể dục, đi bộ ở công viên gia đình ạ. Nhưng giờ được mấy múi rồi? Dạ em chưa có múi nào luôn. Bởi vì là công việc ngồi nhiều và ăn cũng hơi nhiều nên là tập bụng thì hơi khó. Tập phải 6 múi, anh từ 6 múi tập thành múi nè. Dạ. Mình có những khuyết điểm gì không bạn? Dạ khuyết điểm của em là em hơi nóng tính ạ. Trời. Thẳng thắn quá, có điều gì không nên không phải là em sẽ nói liền. Thí dụ anh giận ai thì anh giận trong vòng bao lâu? Giận khoảng 3 ngày. Em thì giận được khoảng 3 phút. Anh ơi, công việc của anh là phát triển thị trường, có phải hay đi nhiều không ạ? Dạ cũng không phải đi nhiều ạ, chỉ ngồi văn phòng ở nhà làm hành chính. Tại vì em thì cũng hay phải đi gặp khách hàng ấy, tối em đi học. Thế thì cái thời gian mà nếu có thể thì hẹn hò thì khoảng khi nào thì là hợp lý ạ? Hợp lý thì cái này mình sẽ thương thảo lại sau, mình sẽ ưu tiên cho bạn gái trước. Bởi vì công việc mình cũng từ buổi tối nó cũng không có áp lực gì nhiều thì mình có thể sắp xếp được. Sau khi mà kết hôn ấy thì anh nghĩ là nên sống riêng hay là sống chung với gia đình, bố mẹ thì sẽ tốt hơn? Anh nghĩ là nên sống riêng, nhưng mà cái chuyện chăm sóc cho ba mẹ về xế chiều thì mình phải có trách nhiệm. Em thì lại thích sống chung với ba mẹ hơn. Bởi vì là ba mẹ ở ngoài quê cho nên là anh có ý định trong này. Lên hai mình đi uống cà phê. Lên hai mình đi uống cà phê. Hai người nói chuyện thoải mái đi.
Nói tiếp đi. Coi như hai này vô hình đi. Thì ba mẹ anh thì ở ngoài quê thôi. Bất chấp luôn. Trời ơi, bất chấp luôn. Tiếp. Thua. Anh có hay làm việc nhà không? Có, cái chuyện đấy là chuyện bây giờ là đàn ông thì hiện đại mình phải biết lo cho gia đình. Cái chuyện giặt giũ rồi nấu ăn hay là vun vén nhà cửa thì mình cũng phải làm. Vâng, em hỏi cho biết vậy thôi chứ cái đấy thì phải chờ thời gian kiểm chứng anh ạ. Thì tất nhiên rồi, cái này thì chắc chắn rồi. Hỏi em có mấy mối tình rồi? Em đã có mấy mối tình rồi ạ? Em suýt thì có vài mối tình. Trước kia thì do em nhỏ thì ba mẹ nói là cứ học xong hết đi rồi tính. Bây giờ em học hết đại học rồi học lên nữa, ba mẹ em bảo sao vẫn chưa có gì, thế là tại cấm áp quá nên giờ nó như vậy. Thế còn anh thì có mấy mối tình rồi ạ? Mình thì có 2 mối tình của sinh viên rồi. Sau đó thì chia tay được khoảng 6 năm rồi. Em muốn chừng nào cưới? Em nếu mà được thì em muốn chừng nào cưới. Cưới ạ? Em nghĩ là sau khi em kết thúc khóa học á, chắc là khoảng sang năm sau là hợp lý ạ. Em thấy được không? Em thấy nếu mà được, nếu mà hai đứa hợp ý nhau thì em sẽ sắp xếp được cuối năm là em sẽ hỏi cưới bạn luôn. Anh có mê tín không anh? Em nghe nói là tuổi của em cưới năm nay là không có được. Ồ, anh thì cũng không có quan trọng lắm. Bởi vì mình hợp nhau thì cũng chỉ 60% thôi. Còn 40% còn lại cũng phải do cái con người mình, rồi cái đức tính của mình nữa, rồi mình cải thiện thêm. Anh cao mét mấy vậy? Anh cao mét 72. Em cao dưới mét 5 có được không anh? Được, bên anh sẽ bế em lên luôn. Chị kiểm tra giúp em ơi, ai không chị? Hồi nãy qua thấy rồi, cao to. Cao to. Gia đình hôm nay có ai đi theo không? Dạ. Gia đình em hôm nay có bạn thân ở cùng và em trai em. Chào em. Sao thấy cặp này ổn không em? Chiếm luôn diễn đàn rồi, mai mốt MC thất nghiệp rồi. Dạ, em thấy anh bên này thì khá là chín chắn ạ. Nhưng mà có vẻ hơi nghiêm túc một tí. Phải nghiêm túc chứ, đi hỏi vợ mà không nhưng nghiêm mà túc. ý là tính có vẻ không biết có khó tính không ấy. Cảm mà ơn em. cậu thấy anh ấy có hợp với tớ không? Thì tớ nghĩ là khoảng được 60%. 60% Đưa em trai đi, hỏi ý kiến em trai coi thấy anh đó anh rể được không? Thì em cũng thấy anh cũng được. Tới luôn ha? Dạ, tới luôn cũng được. Bố mẹ em cũng giục cho em lắm rồi. Rồi. Thế hôm nay bạn trai có ai đi theo không? Em đi với bạn cùng phòng bạn thân của em ạ. Dạ, chào chị Cúc Tường, chào anh Quyền Linh ạ. Dạ, hợp hay không là tùy vào anh chị chứ còn anh tên là em nói anh không phải người yêu lý tưởng nhưng mà người chồng lý tưởng. Thì anh là người sống có trách nhiệm, biết chăm lo gia đình. Sao? Nói về lãng mạn thì chắc là cũng ít. Dạ. Còn nếu mà về chăm lo cho gia đình thì cái khoản đó thì chắc anh ok chị. Cái này được. Nhưng mà em thấy chị bạn gái bên này thì sao? Dạ, em thấy chị cũng dễ thương ạ. Còn hợp hay không là để hai chị gặp mặt nhau nói chuyện. Đúng rồi, gặp mặt nhau cái đã. Em chào anh. Chào em, nãy giờ em nói nghe ra thấy nói chung là cũng gọi là lanh lợi ha. Giao tiếp tốt. Như vậy là ổn. Anh đây cũng vậy nhưng mà anh bên đây anh hơi trầm chút xíu. Dạ. Ổn này. Và sau một thời gian đôi trẻ tự tìm hiểu, chúng ta kéo màn lên để đôi trẻ gặp nhau. Rồi, mời bạn. Dạ. Chào em. Dạ, em cảm ơn. Lần đầu tiên em thấy anh là người thế nào? Em nhìn anh thì chững chạc ạ, không có nhiều râu lắm ạ. Ồ, anh thì 3 ngày phải cạo một lần. Wow, vậy tốt. Anh thì sống rất thực tế. Dạ, Có sao anh sẽ nói như thế vậy? Em cũng sống giống anh thôi ạ. Ví dụ anh chỉ mong là sau này nếu mà mình có duyên mà nên nghĩa vợ chồng á, tôi chỉ mong là em vui vẻ cho gia đình. Em là thuộc tuýp phụ nữ là không thích yêu mà là phụ nữ của gia đình, như bạn bè nó nhận xét em như thế. Mai mốt anh về là anh vẫn sẽ phụ giúp mọi người trong công việc gia đình đúng không ạ? Tất nhiên là cái chuyện này nếu mà anh ở ngoài anh sẽ là người đàn ông, còn về nhà anh sẽ như một người phụ nữ. Tức là em sẽ vui vẻ cho gia đình, em sẽ phụ vợ chăm sóc con và xây dựng nhà cửa. Rồi buổi tối anh sẽ là đàn ông hay là phụ nữ? Anh sẽ tất nhiên là sẽ là đàn ông của em rồi. Ok. Quan trọng nhất là cái này đấy. được. Không, bản lĩnh đàn ông lắm. Một like. Anh là 10 like luôn. Vô tình yêu chút đi. Dạ, có một chút cũng được mà không có cũng không sao, tại vì thực chất em không phải là tiếng người lãng mạn lắm. Thì anh nghĩ là xong cái chương trình này là thì mình cùng cho nhau cơ hội. Mình để tiếp xúc, tìm hiểu. Nếu mà được thì mình đi xa hơn. Còn không được thì
mình vẫn là những người bạn tốt. Vâng, em cũng nghĩ như thế. Thôi hết vậy thời bây gian. giờ bấm nút ạ. Rất đơn giản như vậy thôi. Được thì đi xa hơn, Đây, không nút. được thì là những người bạn. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không hẹn hò. 3 2 1. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng các bạn. Chúng ta có thể nắm tay với nhau để cảm nhận cái ngày đầu tiên gặp nhau như thế nào. Truyền hơi ấm cho nhau. Tay em lạnh lắm ạ. Đúng, tay mát, không phải lạnh mà tay mát. Còn thì đừng có nóng tánh, tại vì em cũng nóng tánh, bạn nó có nóng tánh chắc hư việc hết quá. Mà em có nhõng nhẽo không? Không có nhõng nhẽo, mà ví dụ như hai đứa giận nhau không biết ai sai đúng mà em muốn người ta năn nỉ. Dạ em tên là Thành Công, năm nay em 28 tuổi. Làm nghề gì? Em làm kế toán của công ty cây trồng thành phố Hồ Chí Minh. Kế toán tính kỹ lưỡng đó mà. Không, em làm thủ quỹ kiêm luôn kế toán kho. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Xin chào chị Cát Tường, xin chào anh Nguyễn Linh. Chào bạn. Rồi bạn giới thiệu về mình đi. Dạ, em tên là Hà, em là nhân viên ngân hàng, 27 tuổi. Nhân viên ngân hàng mà tướng ý với là người mẫu gì đó, chị ganh tị quá trời luôn Hà. Bên đây làm thủ kho, thủ quỹ luôn nha. Rồi mình có cái thế mạnh gì không? Em có thể hát được, nấu ăn cũng nấu ăn được. Hát một đoạn cho nó khai thông họng mình ngồi nói chuyện cho nó hay. Hồi hộp quá. Không sao, vỗ tay. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Đó là sở trường của mình, những cái điểm yếu của mình. Dạ, điểm yếu của em là em ít khi trang điểm, ít khi làm đẹp lắm. Em cứ hay để tự nhiên để mặc, khi nào đám tiệc hay gì đó em trang điểm, như là điệu. Em ít điệu lắm. Thì không biết bạn trai bên kia thích như thế nào thôi. Dạ em sao không được chị. Trang điểm thì cũng đẹp, mà để bình thường cũng đẹp, miễn đẹp là được rồi chị. Cái gì quề chất vậy? Bạn thấy bạn bên kia hát được không? Dạ được anh. Bạn có muốn hát đáp lại không? Vậy em làm một câu thôi nha. Rồi, câu. Cái bài bó tay chấm câu. Ơi cô em dễ thương, hay cho biết tên của em là chi? Nhà em ở đâu, em bao nhiêu tuổi, có bạn trai chưa? Ôi dạ. Bạn đã trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ em trải qua được một mối tình. Mới có một thôi hả? Dạ. Thiệt không? Dạ thiệt, tại thường thường em đi làm về là cái em ăn vô, cái em mệt, cái em ngủ. Rồi phải khỏe thì đi chơi thể thao. Bây giờ chúng ta sẽ tìm một nửa của mình như thế nào? Một nửa thì bạn gái đó là tóc dài, da trắng, nhìn dễ thương, cao ráo, cao trên 1m60. Được vậy được rồi không? Vậy được rồi hả? Cao mét mấy? Dạ 65. Bên đây 1m65 lần đó. Quá Dương ok chuẩn rồi. luôn đó. Ở chừng bên kia lùn hơn đó nha. Em 7 mấy lần chị. Quan điểm của bạn về tình yêu như thế nào? Dạ thì em đơn giản lắm chị, cứ lăng nhăng nhưng mà ra ngoài đường ăn xong phải chùi sạch mép thì được rồi. Lần đầu tiên tôi mới nghe. Tại vì em thấy rất là nhiều quá người chồng lăng nhăng mà cứ theo rình, theo ngăn, theo cản đâu có được đâu. Cái người phụ nữ nào dễ dàng thì tôi coi mặt tôi sao dễ dữ vậy trời. Có mặt ai mà lăng nhăng luôn hả? Không phải cho, thì người nào có cái bản tính người ta vậy rồi thì người ta sẽ là vậy, mình cấm cũng không được. Nên là thương mình thật sự người ta sẽ không đi lăng nhăng, mình không có cần phải cấm. Rồi rủ ta lăng nhăng mà cứ để vậy luôn. Biết về nhà chùi sạch mép thì được rồi. Dễ quá ta. Dễ thương quá Linh ha. Dễ thương quá là nhiều người đàn ông thích lắm nè. Bạn có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ 2 mối tình chính và 4 năm mối tình phụ. 2 mối tình chính và 4 năm mối tình phụ. Lần cuối cùng mình chia tay gần đây nhất là bao lâu? Dạ khoảng 2 năm. Bạn Nam, bạn quan niệm thế nào về tình yêu, sự chung thủy? Dạ tình yêu là phải cưới, yêu là phải thủy chung, yêu là yêu chỉ một người thôi. Chắc không? Dạ chắc. Bạn có hay liếc ngang liếc dọc không? Dạ có. Tại vì mình ra đường mình thấy đẹp thì mình nhìn thôi chứ xong mình nói lại cho bạn kế bên, ồ đẹp quá. Vậy thôi. Dạ. Nhưng mà có lăng nhăng không? Dạ không. Em không có lăng nhăng. Đâu có sợ bên kia cho lăng nhăng mà. Nếu có thì cũng được, không sao. Lại người ta cho rồi.
ưu khuyết điểm của mình như thế nào? Cái ưu điểm của em là cao to, vui vẻ, hòa đồng. Rồi khuyết điểm của em là nóng tính, không biết nấu ăn. Có chiều vợ không? Dạ có chứ. Em thích bạn gái, cái mẫu bạn gái của em là em thích nhõng nhẽo. Để mỗi lần mà bắt nạt xong cái bạn gái nhõng nhẽo em dỗ. Hai người này gu cũng rất là lạ nè. Bây giờ mình có cái mẫu bạn trai lý tưởng của mình như thế nào không? Rồi chị sẽ qua chị xem. Dạ thì đầu tiên là ngoại hình thì cao to, cao, có tập tạ. Còn thì đừng có nóng tánh. Tại vì em cũng nóng tánh, bạn nó có nóng tánh chắc hư việc hết quá. Mà em có nhõng nhẽo không? Không có nhõng nhẽo, mà ví dụ như hai đứa giận nhau không biết ai sai ai đúng mà em muốn người ta năn nỉ. Vậy là nhõng nhẽo rồi đó cô. Rồi bây giờ điểm nào em không thích ở người bạn trai nè? Đừng có để tóc dài mà cột lên, cột cao giống con gái. Giống con gái phải không? Cột cao, mặc đồ đừng có lượm thượm quá, gọn gàng. Ngoại hình là vậy thôi, còn tính cách em tự tìm hiểu. Ok, để chị coi. Nãy em nói em cao mét 7 mấy lần hả? Dạ. Có tập tạ. Dạ. Hát vừa vừa. Dạ. Không có buộc tóc cao. Dạ. Vậy là được chuẩn hết rồi. Có mũi cao không chị? Mũi cao luôn. Chà, vậy là đây đâu có cái điểm nào chê đâu ta. Thấy được hết rồi đó. Được rồi, bây giờ mình hỏi coi có người thân không, rồi có ý kiến người thân thế nào? Dạ, em đi có mình nè. Mình hả? Dạ. Bạn gái có người thân theo không? Dạ có anh. Đâu, người thân của em đâu? Dạ, hôm nay mẹ em với em gái với là bạn của em, mẹ em. Dạ, chào cô. Chào các Phương. Dạ. Chào Mỹ Linh. Cô thấy bạn trai bên kia sao cô, xứng với con gái mình không cô? Không, riêng cá nhân tôi thì tùy con à, con thương con chịu thì tôi đồng ý thôi. Dạ, chứ riêng bản thân con là con thấy xứng lắm rồi đó cô. Được lắm rồi đó cô. Để hai bên quyết định đi. Bây giờ chúng ta kéo màn lên để hai bên có cảm nhận về nhau thế nào. Kéo màn. Cố gắng nha, thấy mối này được á. Mình có 2 phút lần nhá. 2 phút trò chuyện và quyết định. Chào em. Anh thấy em sao? Thấy em bình thường. Anh cao mét 70 hả? 78 lần em. Con thấy lùn quá vậy? Hai người đứng lên đo đi. Đứng lên coi xứng đôi không? Đứng lên, đứng lên. Ủa cao vậy? Được rồi, quá xứng rồi. Anh làm lương tháng nhiêu? Hả? Anh làm lương tháng nhiêu? Lương hả? Lương đủ nuôi vợ không? Anh làm lương nhà nước, tháng được 5 triệu. Đủ nuôi vợ không? Thì nuôi vợ thì chuyện đó bình thường thôi. Anh là nam nhi em phải nuôi. Anh nhịn đói cho em ăn cũng được mà. Nếu em không đi làm thì sao? Mẹ anh lo. Anh cưới em hay mẹ cưới? Anh cưới nhưng mà cái gì mẹ anh phụ. Thích cái anh này rồi đó nha. Mẹ anh chịu em không phụ? Anh không biết, để về anh hỏi mẹ coi. Ví dụ mẹ không chịu thì sao? Thì mẹ em cũng dễ lắm anh. Nói chung là mẹ cũng hối em lấy vợ rồi. Thì chắc đó là do em thôi. Nếu như mà em chịu thì em nghĩ mẹ em chắc cũng chịu. Nhưng mà em có chịu không? Có trước cái đã. Dạ chịu. Em có chịu anh không? Để em hỏi mẹ em cái. Em hỏi đi. Không, em có thuyết phục đi. Thuyết phục kia bác nói sao đi. Nói sao cho em gái về nói đi. Dạ chào bác, chào em. Thì anh sẽ cố gắng làm cho người ấy tin tưởng. Và hãy chọn con. Không chuông được kìa. Chưa. Tấn công đi, tấn công đi. Thuyết phục bạn gái đi. Thuyết phục sao anh? Hả? Em là chị chịu đi cái gì em cũng chịu chứ á. Vậy làm ô xin cho em cũng được, nói đi, ví dụ vậy đó. Em chịu đi rồi anh sẽ chiều em. Chịu cái gì? Thì em muốn gì anh chiều cái đó. Nhớ có anh người lên cho chị Cát Tường hứa là em muốn gì anh chịu đó. Có khán giả nữa mà. Bây giờ cầu hôn đi. Giờ quỳ xuống cầu hôn nói gì đi. Thôi kỳ đó. Không đấu đâu kỳ đâu. Chịu, anh mà chịu làm tới luôn á. Không. Không thì đứng kế bên nói đi, đứng kế bên nói đi cho nó thuyết phục hơn. Đứng sát bên luôn. Đứng sát bên nói gì đó. Nói đi. Em
Lát nữa bấm chuông về. Bạn cảm nhận của bạn gái về bạn nam mình như thế nào? Dạ anh rất là vui, dễ thương, thật thà. Không biết sau này có vậy không? Lúc nào anh cũng vậy hết á. Ngoài cái vui thì thấy rất là chân thành nữa đó. Dạ. Bấm chuông bấm chuông nha. Bấm chuông. Thôi hết giờ rồi, bấm chuông đi. Đuối rồi. Đếm cho anh lên. 3 2 1. Hết thời gian. Anh thấy cặp này được á, dễ thương á. Anh thích nhất cô gái hỏi là anh làm lương tháng nhiêu á. Cái đó rõ ràng lắm. Mình nắm tay nhau chứ phải các bạn có rung đi. đủ bản lĩnh, đủ kinh phí để lo cho vợ mình đúng không? Hay nhất là anh lo không được mẹ lo làm nhức đầu vậy. Thiệt sắp xỉu thiệt luôn á. Tại anh không thấy em gì, bữa nay em nhìn thấy Nắm tay đi, nắm tay xỉu không? Nắm tay cái nhìn đỡ cho bạn đỡ rung nha. Anh bạn gặp bé trên phim á, rất là dễ thương. Dạ, xin cảm ơn. Chưa, sao mà rung quá vậy? Mình nhìn thẳng vào mặt bạn gái chút đi. Hôn nha. Tôi không cho. Không cho. Không cho. Năn nỉ. Năn nỉ mà không ý hôn với coi. Để dành lần sau nha anh. Hôn nha. Hôn thiệt á. Sao thấy hello đi qua 30 phút hơn khi anh vô trong mắt anh sao thấy có những nét dối gian kìa son môi trên áo anh thì ra anh đã dối em kìa son môi trên áo anh nhìn xem em không nói thêm đã biết thế cho trách sao em không yêu anh đâu vết son môi in trên cổ áo chẳng thêm anh nữa đâu nha. Yeah. Cái hai cái này hai cái bài này nó đối xứng với nhau kỳ quá. Một bên kia người ta thú nhận người ta đã yêu rồi, bên đây là em không yêu anh nữa đâu. Ý em nói Vậy yêu em rồi chị lại đi, em biện hộ lại với anh đi cho anh đừng bị hụt hẫng. Ý em nói là yêu em rồi không được yêu người khác nữa, chỉ hôn em thôi không được hôn người khác nữa. Nếu hôn người khác nữa là em Trung khó thở Trung ơi. Trung ơi. Bây giờ hai bạn đã có mặt trên sân khấu rồi. Mình giới thiệu lớn lên cho đối phương cùng nghe nha. Cách có cái rào thôi, nhưng mà cảm nhận ngay từ đầu giọng nói nha. Dạ. Mời bạn nam giới thiệu đi. Em xin chào anh Quyền Linh. Chào em. Chào chị Hồng Vân và chào tất cả mọi người trong khán đài. Em là Lê Trọng Trung. Em năm nay 39 tuổi. Em làm nghề lái xe. Em sinh ra ở Thanh Hóa và sinh sống và làm việc thì tại Bà Rịa Vũng Tàu. Dạ, em sẽ... Trung 39 tuổi. Dạ. Tuổi thần tài. Qua Thanh Quế. Là quê Thanh Hóa ha. Lái xe là xe gì Trung? Dạ, lái xe tải. Lái xe tải không? Dạ. Mời nhà gái. Mình giới thiệu đi em. Dạ, chào chị Hồng Vân. Chào em. Dạ, chào anh Quỳnh Linh. Chào Chào em. bạn nam bên đó. Chào quý vị khán giả. Em họ Hương tên Mỹ. Hương Mỹ cứ bình tĩnh, Hương Mỹ nhìn chị nói chuyện đi. Là Hương Mỹ sẽ Nghe hai tên là thấy là hai cường quốc rồi đó. Bên tên Mỹ, tên Trung. Mỹ Trung. Dạ, em họ Hương tên Mỹ, thường gọi là Hương Mỹ. Họ này. Em 38 tuổi, năm nay em 38 tuổi. Công việc? Công việc của em là tài xế luôn, em là lái xe. Ồ, vậy đó hả? Em lái xe ở đâu? Dạ, em chạy xe ở Sài Gòn này luôn. Nhưng mà trong cái giống như là xe của mình hay là taxi hay là công ty nào đó hay như nào? Dạ, xe của em. Vậy, dạ. Vậy đó. Em chạy dịch vụ. Dịch vụ. Dạ. Okay. Em chạy dịch vụ, ngoài dịch vụ ra em còn chạy taxi công nghệ. Vậy đó hả? Mà em chạy đường trường không hay gì dịch vụ em đi gần hết đất nước Việt Nam rồi. Vậy hả? Em chạy xe đi gần hết đất nước Việt Nam rồi. Hay quá ha. Vậy là hai bạn có thể đi khắp nước rồi đó. Bạn này mà nói bạn làm tài xế là tôi bị bất ngờ á. Là tại nhìn bạn giống như cô giáo vậy đó, lên cô giáo dạy tiếng nước ngoài á. Không, giờ phụ nữ lái xe cũng nhiều. Rất là yểu điệu luôn á trời.
Thế bây giờ là nhà gái cho biết điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ em thì vui vẻ, hòa đồng, cũng biết yêu thương, cũng biết chia sẻ, biết lắng nghe. Em có thể chạy được rất là nhiều loại xe. Em bằng gì? Dạ em dấu D. Dấu D hả? Chà dữ à. Dạ. Chàng trai dấu gì? Dạ C ạ. Dấu C hả? Dạ. Thua rồi. Ủa dấu C tôi dấu D hả con? Thua dấu D. Ồ, trời ơi, vậy phụ à? nữ ta dấu D. Không? Dễ sợ không? Sao hồi hộp dữ vậy? Em bình tĩnh đi, đâu có gì đâu cưng. Hôm nay dấu C gặp dấu D. Dấu C. Rồi. Rồi giờ điểm yếu của mình là gì nè? Bình tĩnh nè. Em không biết nấu ăn, với lại em rất là nam tính. Em trời ơi chết rồi, run quá. Lái dấu D là dữ rồi đó. Tôi thi dấu D hoài không đậu đó. Uống nước không? Lấy nước. Lấy chai nước. Rồi bạn trai. Khoan từ từ đi, bạn nữ đang run quá. Kệ không sao đâu. Không. Rung quay luôn đi. Không, đang run. Rồi bạn trai nào nói luôn đi. Điểm mạnh điểm yếu gì nói cho bạn gái nghe luôn đi. Quay bên đây khỏi quay bên kia. Điểm mạnh của em thì nói chung là em là một người hiền. Hiền. Dạ. Em thì không có tứ độ tường. Dạ. Không tứ đồ tường hiền. Dạ. Rồi gì nữa Trung? Tính tình của em cũng vui vẻ hòa đồng. Em thì nói chung hát không hay nhưng mà thi thoảng vẫn hát. Hay hát đúng không? Dạ. Vừa lái xe vừa hát đúng không? Dạ vâng. Điểm có điểm yếu gì mà có tật xấu gì không Trung? Cũng có lúc cũng hơi hiền, quá hiền. Quá hiền đúng không? Dạ. Đó, bên đàn trai là quá hiền luôn nha. Giờ tới bên đàn gái đi. Giờ bên đàn gái tôi đừng hồi hộp quá. Đây là chắc là lần đầu tiên tiếp cận. Chào em. Em là chị. Bên tôi á, chắc là lần đầu tiên tiếp xúc với một không khí như thế này. Vậy mà nói lái dấu D. Thì đó, nhưng mà người ta quen trên cái tay lái rồi. Thôi như đang ngồi lái xe đi. Đó, đương vậy cho nên người ta bị khó thở luôn á. Khó thở luôn hả? Còn nghiệp vậy? Ừ. Vậy em thở phụ em hấp gì đó. Hô hấp nhân tạo. tạo. Hô hấp nhân tạo gì mà. Chúc nha, nếu mà gặp cái mà khó thở là mình sẵn mình làm y tế luôn nha. Dạ vâng. Hô hấp nhân tạo. Thằng trai, em có mấy mối tình em nói cho đàn gái nghe coi có hô hấp. Đó để bên nó nói trước. Trời đi. ơi, chào cô gái lấy dấu D. Đó. Tôi nghe dấu D là tôi ấn tượng rồi đấy nha. Thường phụ nữ lái dấu B tới dấu C là hết rồi. Giờ qua tới dấu D là lái xe dữ luôn á. Vậy đó mà hồi hộp mà thở không nổi luôn nè. Lái xe là coi như là mạnh mẽ lắm mà. Dạ nhìn ngoài đường không sao, nhìn cây cối phong cảnh không sao, nhìn máy quay nó không. Nhìn máy quay không thoải mái. Dạ. Máy quay mất hồn đúng thì không? coi như máy quay là cây cỏ gì đi. Không những một máy quay mà quá trời máy quay nè, 2, 4, 6 cái máy quay. Ta dữ lắm hay sao ta quýu vậy? Rồi. Thôi để bên kia nói không, trước đi. Cho tôi cười tôi chào cái nè. Dạ, tôi ấn tượng. Rồi cô gái lấy dấu D mặc áo màu hường nha. Nè màu hường ha, đầm ôm ha, nhìn giống rồi. như cô giáo dạy tiếng Sinh ngữ vậy đó. Cười tươi quá mà. Ủa sao mà em tới dấu D dữ vậy? Tại vì em học văn hóa không cao, thành ra là giờ ở các còn cái bằng dấu nghề thì hay có cái nào thì mình học cái đó, thành ra thì cứ học là được. Bữa nào em dạy anh lấy dấu D nha. Anh lấy mấy lần không được. Cao lắm hả? Là xe tải luôn á hả? Xe kéo luôn. Hết tải luôn hả? Không còn dấu gì luôn đó. Dạ còn anh dấu ơ nữa với FC. Hai vợ chồng á, chồng là dấu B, vợ dấu D, ghép lại là BD. Dấu C. BD. Ảnh mới nói dấu C mà. Dấu C hả? Quên. Vậy là CD. Ủa, rồi em sao? Cái tính tình của em là nam tính nè, rồi thì phóng khoáng nè ha. Dạ, em mạnh mẽ. Mạnh mẽ đúng rồi. Thật ra là ai bạn nam nào cũng thấy không có chở che được, tại thấy cô mạnh mẽ quá gì tôi đâu có chở che được nữa. Mạnh mẽ nhưng cũng có khuyết điểm. Nhưng mà điểm yếu của là em đó, chút xíu là cái thở không nổi vậy thôi. Điểm yếu của em đó. Điểm này là đàn ông nhớ nha. Với lại tới em là tấn công rồi nha, thấy thở không nổi là hô hấp liền nha. Với lại cũng hay dễ bị xúc động. Xúc động. Dạ đúng rồi. Coi phim hay đọc sách đọc báo hoặc là đi nhìn ngoài xúc thấy động. em dễ bị xúc động. Ví dụ em không thích bạo lực, thật ra là nếu mà nhìn thấy mà cảnh bạo lực là em bị khó thở. Vậy là nãy em thấy bạo lực đúng không? Cái này làm gì bạo lực thấy. Bạn này giống như khối bê tông dễ vỡ vậy đó. Nói vậy chứ dịu dàng nhẹ nhàng lắm á. Dạ. Em muốn tìm tình trường đi, hỏi tình trường em đi. Em có mấy mối tình rồi? Có mối tình đầu là em nhớ nhất 7 năm. Nhưng mà tụi em ít gặp nhau lắm.
Tụi em toàn yêu xa, thì ra viết thư không à. Trời ơi. Vậy á hả? Dạ tụi em viết thư mà. Yêu 7 năm luôn á hả? Dạ 7 năm. Rồi còn lâu mối lâu tình mới thứ nhì nào không? Dạ thứ nhì thứ ba thì cũng có, nhưng mà không có được bao lâu hết. Đại đa số là mấy bạn đó là ghen, với lại nói mà ví dụ cái gì đó mà không thích gì đó mà không nói ra. Ví dụ nói đi đón em thì tới rồi, thì em tới đó rồi thì bạn nói tới mà không nói, nhưng mà bạn núp đâu đó thì bạn theo dõi em, sao coi em đi với ai hay làm gì, gặp gỡ gì không, rồi sau đó bạn mới ra. Em không thích điều đó. Dạ. Với là càm ràm, hay càm ràm cái vấn đề gì mà qua rồi là thôi, em không thích nhắc lại, mà mấy bạn cứ nhắc đi nhắc lại, em không thích điều đó. Là thôi chia tay luôn. Dạ đúng rồi. Vậy là tổng cộng là mấy mối tình rồi? Dạ chắc 3. Em như một cái mối tình 7 năm này không có gửi mail viết thư không vậy đó hả? Viết thư tay không à. Cái gì ta? Hồi đó là chỉ có thư tay thôi, qua được lâu lâu thì mới có điện thoại thôi. Em còn giữ thư không? Dạ còn. Vậy là còn yêu hả? Dạ không, em thích kỷ niệm, em thích lưu giữ kỷ niệm. Đứa Quốc Ngày Xanh, thư tay giờ khó lắm. Khó lắm, bữa nào cho bạn trai đọc bỡ mớ coi. Gì trời, đốt nhà ta hay gì? Không, đó là ký ức kỷ niệm mà, nó đẹp mà. Thư tình ngày xưa mà, đâu có gì đâu mà đốt nhà. Ai nói hồi đó tôi nhớ rõ ràng á, ông coi lại những cái thư tình của Thảo ngày xưa, ông cũng ghen lồng ghen lộn mém đòi đốt nhà không đó. có đâu. Thư tình biết giữ vậy là được rồi, không có đưa quá. Đâu. Mà thậm chí có những người ta có em, giờ chị nói cho hỏi đọc thẳng cho em nó luôn vui nè. gì đâu. Dạ. Bây giờ với những cái thư tình đó đó, Dạ. ví dụ như bạn gái mà đưa cho em đọc, em có đọc không? Đọc. Dạ đọc chứ ạ. Em đọc rồi em cảm xúc em sao? Bình thường. Cũng bình thường ạ. Em đừng có nghe móm lời. Bây giờ chị nói em nè, suốt ngày á người ta để trong cái thơ, trong một cái hộp gỗ chẳng hạn, chị nói ví dụ đi, bình thường thì không sao, nhưng lúc mà hai đứa giận hờn, em với bạn gái em giận hờn chẳng hạn, người ta không quan tâm tới em, người ta chỉ ôm có cái hộp đó, xong người ta lại mở cái hộp đó ra, người ta cầm bức thư, xong bắt đầu người ta rơi một giọt lệ, thì với cái hình ảnh đó em tính sao? Thì nói chung lúc đó cũng có một chút bực hơn bình thường. Bực chứ sao không bực, cái bình thường. Hồi đó từng mém đốt nhà ở cái vụ thư từ này rồi. Đó là ký ức đẹp mà, đó là những ký ức đẹp. Chúng ta sống phải nhờ những ký ức đó để tạo những cảm xúc. Làm gì phải giấu ký ức đó. Thì giấu, nhưng mà đừng có giống như là mình đừng có gặm nhấm về con người ta cứ vậy nè, cứ suốt ngày nhớ về quá khứ rồi mơ ước về tương lai mà quên đi cái hiện tại là con người đó. Cái hiện tại là cái quan trọng nhất mà mình cần phải giữ gìn chứ. Ký ức nào nó cũng thiêng liêng lắm em ơi, đẹp lắm. Tôi không có đồng quan điểm với ông, ký ức thì bỏ qua một bên. Nào tôi gặp Lê Tuấn Anh tôi lấy mấy lá thơ ngày xưa coi. Tôi đốt hết rồi. Ở đâu ra? Ông còn giấu mấy tâm mấy không thùng. Hề. Trong cái nhà không có một ngóc cách nào mà tôi không biết hết trơn, không Quyền Linh à, ngoại trừ giấu ở nhà ông thôi. Bây giờ bên nhà gái cho đàn trai biết là bạn muốn tìm một người yêu lý tưởng như thế nào? Em muốn sao nè? Em muốn cái mẫu hình của em. Đầu tiên là em muốn là bạn phải cao 1m7 trở lên. 1m7 hả? Dạ đúng rồi. Chắc cũng gần tới rồi. Với lại sạch sẽ, gọn gàng, với lại không có càm ràm. Bộ em gặp đàn ông dơ vậy lắm hả em? Không phải nhìn không phải dơ không dơ, nhưng mà em nhìn thấy mà tướng mà luộm thuộm em không thích anh ơi. Tức là nhìn dơ là phải gọn gàng, lịch lãm, đúng đồ không? không cần đẹp, không cần hàng hiệu, nhưng mà nói chung là phải sạch sẽ thơm tho. Yên tâm, người đàn ông bên đây mặc dù lái xe tải nhưng mà tưởng đâu lái S500 không, Mercedes không. Dạ, với thêm nữa là phải biết yêu thương, chia sẻ. Đi ở đám đông thì ôm eo của em luồn cái tay ra sau á, ôm ngang hông á, hoặc là nắm tay. Dạ đúng rồi, em thích vậy. Thích là ôm luồn cái tay sau lưng đó hả? Dạ đúng rồi. Rồi lãng mạn gì được không Trung? Dạ cái đó là cái em thích. Em thích. Vậy là hay quá. Hai người này vậy là cùng sở thích rồi đó nha. Được á. Lòn cái tay của eo ôm hết, trời ơi tình cảm quá. Rồi gì nữa em gái? Với lại cái việc gì qua rồi thôi, không có nhắc lại nữa. Có càm ràm đúng không? Không có càm ràm, đừng có càm ràm. Với lại có nhậu thì cũng biết chừa đường về. Với lại nếu mà có mối quan hệ khác giới thì cũng biết giữ khoảng cách. Nếu mà cái gì là mà không vui hoặc không thích thì nói, tại vì em thì không có suy nghĩ nhiều. Ví dụ anh không thích cái này thì anh nói em ơi anh không thích em như vậy, thì em sẽ thay đổi hoặc là em sẽ sửa, em sẽ làm cái điều đó tốt nhất có thể. Tất nhiên là có thể không hoàn hảo, nhưng mà em mong phải nói, em phải góp ý thì em mới làm được. Tại vì em sống em không có biết đón ý đúng không? Em không biết đón ý. Đón ý cho nên là muốn cái gì thì nói. Dạ đúng rồi. Có sao nói vậy người ơi. Có sao nói vậy. Nói chung là thật thà thẳng thắn, đừng có nói vòng vo bắt suy nghĩ nhiều. Em không.
Rồi em không nghĩ được, không nghĩ được. Trung thấy đáp ứng được bao nhiêu phần trăm bên nhà gái? Em thấy chắc đáp ứng 90%. 90% luôn. Ngon lành. Còn Trung muốn người phụ nữ tương lai của mình như thế nào? Nói chung em thích những người phụ nữ không có nóng tính. Không có nóng. Vâng. Cô bên kia thấy cũng gọi là nhẹ nhàng lắm ha. Tuy rằng cổ rất là gọi là đàn ông nhưng mà rất là nhẹ nhàng luôn á, nữ tính đó. Em có nóng tính không em gái? Dạ em nóng tính anh ơi. Em nóng lên làm gì? Nóng lên làm gì? Là em nói luôn, đôi khi em không có nhìn được cảm xúc của bên kia, em không thích gì là em nói liền luôn, em nói ngay luôn, em không có suy nghĩ. Nhưng mà sau này nghĩ lại thì cũng thấy tội bên kia. Thế thì cũng thấy tội, tại vì mình nóng. Có nghĩa là em nóng luôn. Em bộc phát lên, nhưng mà sau nói đó luôn. Em hiểu được là mình sai thì Dạ. em có cái gọi rút là kinh nghiệm, có xin lỗi. Dạ, xin lỗi đàng hoàng, vậy là được rồi. Không có nói lúc nào cũng xin chào, cảm ơn, xin lỗi luôn ngự trị trên môi em mà. Ta nóng ta xin lỗi luôn á, được không? Dạ được ạ. Được. Rồi gì nữa Trung? Nói chung là em thích những người phụ nữ là biết chăm lo gia đình. Dạ. Em có mấy mối tình rồi? Nếu mà yêu mà đến mức sâu đậm thì chắc là chưa. Chưa hả? Vâng, mới mém tí rồi đã. Mém tí hả? Vâng. Tức là khoảng bao nhiêu lâu, yêu bao nhiêu lâu? Khoảng 3 đến 6 tháng. Trời ơi, yêu 6 tháng vậy đó. Mà sáng tháo luôn hả? Nhưng mà mới tình nhỏ nhỏ vậy có không sâu đậm mà có hôn gì chưa? Dạ chưa hôn ạ. Chưa luôn hả? Dạ vâng. Trời ơi, đàn trai chưa bao giờ hôn cô gái nha. Hôm nay gia đình mình được của nha. Mình là của trời cho nghe em nha. Còn zin nha. Ngon nha. Rồi bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi rồi mình tiến tới nào. Nhà gái đi với ai? Em đi với ai vậy cưng? Em đi với ai? Dạ thưa anh chị, là em đi với má nuôi của em với lại mấy anh chị. Rồi xin mời nhà gái cho ý kiến à. Dạ chào chú Linh và cô Hồng Vân. Chào các khán giả. Hôm nay tôi nói về cái mà tính cách của con gái. Thì con gái Mỹ tôi thì mạnh mẽ, cá tính nó thẳng thắn. Nhưng mà về cái cho nên đó là tới bây giờ ba mấy chưa có lập gia đình. Còn về mà điểm tốt á, thì con gái tôi thấy nó vậy á, chứ nhưng mà nó có lòng nhân hậu lắm, thương người, hòa đồng. Rồi nó nhiều khi nó cũng có là thương người, rồi hỗ trợ giúp những người nhiều khi theo cái khả năng của nó. Chứ còn về lương, về mà tài xế lấy xe thì lương cũng không có bao nhiêu. Khỏe nhiều làm nhiều, mệt thì nghỉ. Thôi, bây giờ mẹ nuôi thấy anh bên đây thì sao? Theo mẹ nãy giờ thì mẹ thấy cậu này thì ngoại hình thì cũng được. Còn về tài về mà nghề nghiệp thì nó cũng phù hợp với lại con. Rồi còn thì bây giờ mẹ thấy tốt được. Thì cái này là tùy ý con. Xin hết. Rồi cảm ơn. Em trai đi với ai? Dạ em đi với ba của em. Ba hả? Dạ. Rồi bác trai ạ. Xin chào nhà trai. Kính chào Quyền Linh, đẹp trai, đa năng, tài đa năng. Kính chào Hồng Vân, chị gái. Kính chào tất cả các vị khán giả. Tôi là ba đẻ ra ở Trung. Nhưng mà nói về Trung á thì thực ra thì cũng được cái siêng làm, mà cũng có rất nhiều cái tài vặt, chịu khó của cũng có thể là nội trợ cũng tốt đấy, vì ở độc lập cũng nhiều rồi. Vì trong những cái giai đoạn mà đi công tác rồi và làm tức là thì cũng tự lực tốt lắm. Thế thì còn cái tính thì thường thường mà nói là ví dụ như là nếu là bạn bè đông thì cũng tính ham chơi chút, ham chơi vui thôi, nhưng là không phạm đến những cái gì về luật cả. Cái đó cũng là cái, nhưng mà sau này nó khắc phục cái chuyện có khi có vợ con rồi thì có khi lại tập trung vào gia đình nhiều. Còn con về gái thì khỏe, công việc ổn định, xinh gái,
điều kiện công việc có vẻ cũng tức là đi nhiều nơi nhiều chỗ thì chắc là kinh nghiệm và đồng thời gia đình có thể cũng rất ổn. Nhưng mà cho hỏi là quê chính ở đâu nhỉ? Dạ con gốc là quê ở Hà Tây ạ. Hà Tây hả? Dạ. Hà Tây cửa ngõ thủ đô đấy hả? Là giờ Hà Nội đấy. Con lớn lên ở Hà Tây mà con sinh ra Hà Tây, con lớn lên ở tỉnh Sông Bé. Hà Tây thì bây giờ bị nhập vô Hà Nội rồi, còn bây giờ tỉnh Sông Bé bây giờ tách ra hai tỉnh Bình Dương với Bình Phước, thì con ở Bình Phước nhưng mà hiện tại con sống và làm việc ở Hồ Chí Minh. Rồi. 16 năm rồi. Thôi, còn theo cái nhận xét thì thế này, người phụ nữ là người của gia đình mà tốt nữa. Hỏi thêm tức là cái nội trợ của con thì bây giờ cái hỗ trợ, cái nội trợ làm sao? Dạ tốt con không? Đại đa số con ăn ở ngoài thôi, con không biết nấu ăn. Rồi lái xe mà. Rồi. Cái nghề này cũng mệt, nghề này lái xe suốt rồi chắc đúng cũng rồi, có thời căng gian thẳng. để làm. Dạ vâng. Rồi. Thế thì còn về sức khỏe thì tốt. Cộng với công việc như thế là nói thực đâu thì cũng hợp cái thời này thôi. Rồi còn cái chuyện nội trợ về mọi vấn đề khác khi đã có gia đình là trước là chắc chắn rồi là sẽ làm tốt thôi. Đúng không ạ? Nói về bố thì bố cũng ưng cái công việc nghề nghiệp, chịu khó, và đồng thời là còn cái này là do hai, tức là tìm hiểu. Nếu mà đi đến được kết hôn thì rất tốt. Bây giờ bố mẹ và hai bên cũng rất mừng cái này, và rất muốn cái này, phải không Hồng Vân? Dạ, cảm ơn bác. Chú là bộ đội hả chú? Xin cảm ơn. Chú là bộ đội hả? Dạ. Báo cáo với thương trường là thế này. Thực ra là đi bộ đội số 5, cuối đầu số 5. Thế là bị thương ở mặt trận tức là Quảng Trị. Dạ. Và bây giờ cũng mất 91%, và bây giờ đang nằm ở trung tâm nuôi dưỡng thương binh nặng ở Long Hải. Dạ. Thế là cũng mấy chục cây đi với con đi về đây để tức là vì rất là cái điều này rất là mong. Tôi đã làm cha làm mẹ thì ai cũng mong con tức là xây dựng gia đình sớm rồi có cháu cho đôi bên tức là mừng, đúng không ạ? Thế cho nên là cũng thực ra mà nói là với sức khỏe thế là cũng hơi mệt đấy. Nhưng mà con cái mà nó thành đạt là mình vui rồi. Còn cảm ơn khán giả rất nhiều. Rồi, cảm ơn chú. Rồi, cảm ơn chú. Chú có người con trai hiền quá trời luôn. 39 tuổi mà chưa bao giờ từng hôn cô gái nào cả. Ha. Mở rào đi Bây để giờ cho các bạn gặp hai nhau bạn nè. trẻ, nãy em nói em hát được đúng không? Dạ. Giờ mở ra rào ra là vừa tặng hoa vừa hát luôn nha. Dạ. Nha, để gây ấn tượng liền nha. Dạ. Hát bài gì hả? Hát bài em quên luôn cái tên. Hả? Trên đây dồn quá em quên luôn tên. Trời ơi, quên cái này luôn hả? Em hát một đoạn trong bài hát là Tâm hồn sôi động. Rồi, vừa tặng hoa là hát Tâm hồn sôi động liền nha. Dạ vâng. Rồi, mở rào. Có gì hô hấp nhân tạo nha. Dạ. Khó thở nữa nha. Khó thở là bên kia người ta hô hấp ráng chịu đó. Dạ vâng. Hát luôn, bắt đầu tiến tới. Dạ, chào anh. Chào em. Anh có món quà tặng em. Hát luôn. Mình nhận trước đi, Không, hát luôn, vừa tặng quà vừa hát luôn. Dạ, cảm ơn anh. Món quà dễ thương quá. Anh tặng em mà bông lan. Dạ. Anh xin hát một đoạn. Rồi hôm nay không làm mơ, vòng tay em du anh làm thơ. Anh biết bây giờ anh đã yêu. Dạ, hay quá. Mình tặng quà của mình đi. Dạ, em tặng anh cuốn sách với cái thiệp. Thực ra em thì không biết trước là anh sẽ làm gì, nhưng mà em nghĩ thì sống mà thì ai cũng sẽ ít nhiều cũng sẽ bị stress, thì em tặng anh cuốn sách để viết để xả stress á. Là như mà bà muốn nghỉ thở rồi đó, bà cứ coi như bà ngồi thôi. Em nhớ anh, nha, phóng vô hấp liền cho chị. Dạ rồi, em người tặng anh là ví dụ anh stress thì anh có thể là lấy giấy xong anh mở cái này ra, anh sẽ hướng dẫn anh xếp những hình con thú hoặc bông hoa, hình dễ thương để mình tâm lý nó thoải mái hơn. Rồi, dạ. cảm ơn nha. Xếp hoa hả? Không mà xếp nhiều mà xếp giấy nghệ thuật đó. Anh không nghĩ em lại lãng mạn như thế đấy. Em là hơi lãng mạn đấy. Em lãng mạn mà. Tôi không nghĩ, lúc đầu nghe tưởng là một cô lái xe gọi là xe hết tải luôn đó mà lãng mạn như thế. Em hát tặng anh ấy một bài đi. Đến với chương trình em sẽ hát bài Vết son trên áo. Rồi nhìn anh ấy hát kìa. Nếu mà khó thở là nhào vô liền nha. Trung nha. Câu chuyện Trung Mỹ bắt đầu. Khi đang ngồi chơi trong quán ăn,
Anh kêu rằng anh muốn đi mua một bao thuốc lá thơm bên ngôi chợ ngay góc đường. Anh ra đi sao thấy hơi lâu, đi qua 30 phút hơn. Khi anh vô trong mắt anh sao thấy có những nét dối gian. Kìa son môi trên áo anh, thì ra anh đã dối em. Kìa son môi trên áo anh, nhìn xem em không nói thêm. Đã biết thế chớ trách sao em không yêu anh đâu. Vết son môi in trên cổ áo, chẳng thêm anh nữa đâu nha. Yeah. Cái hai cái này hai cái bài này nó đối xứng với nhau kỳ quá à. Một bên kia người ta thú nhận người ta đã yêu rồi, còn bên đây là em không yêu anh nữa đâu. Ý em nói Vậy yêu em rồi chị lại đi, em biện hộ lại với anh đi cho anh đừng bị hụt hẫng. Ý em nói là yêu em rồi không được yêu người khác nữa, chứ không em thôi không được hôn người khác nữa. Nếu không người khác nữa là em sẽ Trung khó thở Trung ơi. Trung ơi. Dạ. Khó thở Trung ơi. Nó Trời chưa, ơi, thấy nó cưng chưa quá. Trung. Em về Trung. chỗ nha. Trời ơi. Trung ơi, Trung nắm tay đi, tại vì bạn này là tay bạn lạnh, bạn run dữ lắm. Nắm Bây giờ tay đưa qua đi. anh cầm cho. Đưa qua anh cầm thôi. Dạ. Nắm hai tay cảm nhận lần đầu gặp cô gái dấu D thì sao? Nhìn thẳng đi, dấu C, dấu D nói chuyện đi. em không biết nói gì luôn. Cảm nhận lần đầu tiên sao nói đi. Nói chung lên đây thì thấy bạn gái thì nói chung mình cũng có một chút cảm tình ban đầu. Dạ cảm ơn anh. Thì nhìn em rất là xinh. Cảm ơn anh. Tối nay mất ngủ rồi. Nói chung thì anh mong là mình sẽ có cơ hội tìm hiểu nhau. Dạ. Dạ. Em cũng mong hai đứa mình cho nhau cơ hội để tìm hiểu nhau. Còn có đến được với nhau không thì thời gian sẽ trả lời. Không, bây giờ dạ, cho nhau Mỹ nói cảm giác gì gặp ảnh sao thôi. Nhìn thẳng vô mắt ảnh coi. Coi có tươm tất nè, sạch sẽ gọn gàng như em muốn không? Dạ nói chung là cũng được. Được là sao nói cái được sao? Nhìn thì cũng gọn gàng, cũng sạch sẽ, cũng đẹp trai. Nói chung là em thấy anh hiền, mà biết anh có hiền không? Nói có hiền nói biết anh có gia trưởng không? Anh thì không gia trưởng. Ok, vậy được rồi. Nếu mà yêu em thì anh sẽ làm gì, hứa với cổ thử thôi. Nói cổ thử đi. Nói chung yêu em thì nói chung là cuộc sống của em với anh thì lúc nào ấy trong nhà gia đình thì anh cũng mong rằng là mình luôn vun đắp tình yêu. Dạ. Vì nhau để sống làm sao mà cái được tạo được một cái gia đình hạnh phúc. Dạ. Bây giờ anh không muốn có con gì cũng nói luôn. Nói chung thì anh mà đến được với em thì anh muốn thời gian nó ngắn một chút, muốn có baby liền. Vâng đúng rồi. Vậy em cũng muốn có baby liền. Nếu mà chúng mình cưới nhau mình có sinh 4 baby. Sinh 4 baby. Em thích con nít, thành ra là nếu mà được thì mình đến với nhau thì mình sinh 4 baby, nếu không thì 3 đứa cũng được, đông mới vui. Nổi không Trung, nói đi, nổi không Trung? Mỹ em có áp lực không Mỹ? Bây giờ người ta làm hàng còn nguyên thùng đó, em là người đập thùng đó Mỹ. Dạ không sao. Bây giờ áp lực không? Bây giờ trước khi về ghế ngồi hai người thử ôm nhau cái coi cảm xúc nó sao nào. Trung ôm. Chưa còn cái tay qua gì đó, cái tay qua eo đó không mà nó chừng nào đi á, đi đâu ví dụ em thích là cái vòng tay eo qua vậy này đó không? Đó, cái này là nó nào vậy là đi đâu đó rồi mà hai người lòn tay qua thử coi sao, sát vô luôn. Không mà nếu mà lòn vậy nó khó đi quá. Hai cái tay nắm phía trước coi, sang tay xen cái tay gì nè, rồi giờ chào ba mẹ cái coi thử coi. Dạ chào cô chú, chào mấy bạn bên nhà trai, chào má, chào nhà gái luôn, gia đình của con. Được không Trung? Dạ được ạ. Hả? Ổn hay Ổn không? Cái dạ. tim mình có dao động gì không? Dạ cũng quá dao động luôn. Quá dao động luôn hả? Dạ. Thôi bây giờ giao lưu chút cảm xúc, chị ghé ngồi đi nha. Dạ. Mình trò chuyện chút xíu cho nó hiểu nhau hơn tí ha. Dạ. Đấy. Cặp này làm khác với cặp trước là tìm cảm xúc trước rồi nói chuyện sau. Hả? Bây giờ nè, một người mình hẹn hò làm sao? Bởi vì một người ở Vũng Tàu nha. Đó, hẹn hò làm sao? Tại vì em có phương tiện cá nhân, thành ra là nếu mà muốn gặp thì cũng thể đi được. Dạ, sắp xếp thời gian được, tại vì em là làm việc tự do. Thành ra là không có phụ thuộc về thời gian. Để hẹn hò cái lái xe tải đi hoài hả?
Dạ chắc Trung là sao Trung? hẹn hò thì nói chung em Nói với thì cổ kìa. hẹn hò thì nói chung anh thì sở trường là anh thích đi phượt, Dạ. thích đi mô tô. Anh Còn- có xe hả? Xe máy và xe mô tô. Ok, em thì không có, nhưng mà nếu mà đi du lịch, em thích đi du lịch. Em đi gần hết đất nước Việt Nam rồi, nhưng mà đại đa số là em chở khách đi thôi, còn hoặc là đi với gia đình, chứ còn đi một mình là em không đi. Vậy bây giờ em muốn anh chở, nói đi. Dạ đúng rồi, bây giờ Đó giờ em chở người ta không à? tại là lâu lắm rồi em cũng không có chạy gắn máy, thành ra là bây giờ em cũng thích, cũng muốn có được cảm giác chạy gắn máy ở ngoài đường dạo phố, cũng thích thế. Dạ. Vậy thì sao Trung? Thì nói chung thời gian tiếp sắp tới thì anh hy vọng là anh sẽ có cơ hội đi chở em đi chơi. Dạ, cảm ơn đi anh. bằng mô tô thì anh chở thì em ôm anh, và nếu mà em chở thì anh sẽ ôm em. Ok. Chắc chắn rồi. Em cũng mong được giống như lời anh nói là chở em đi vòng khắp thành phố Sài Gòn hoặc khắp các tỉnh thành này nọ, nói chung là đi du lịch. Bây giờ nếu mà hai người lấy nhau, tương lai lấy nhau thì ở đâu bàn đi, thử đi Trung, mình đàn ông đưa ra trước đi Trung. Đâu, nhưng mà nói luôn đi là nếu mà hai đứa quen nhau thì bao lâu làm đám cưới? Rồi ở đâu? Có ba Em- dưới có gì thì ba chứng kiến luôn rồi tính luôn. Nói chung thì đối với em thì tới luôn cũng được nữa. Yêu nhanh, gọi là tình yêu sẽ đánh. Đấy em hỏi luôn đi, hỏi coi Mỹ ok không, là qua Tết là coi sao ra duyên anh cưới em đó. Không mấy làm đám cưới mùng 1 Tết luôn đi. Dạ không, thật ra em cũng muốn có thời gian tìm hiểu thêm một tí nữa thì hãy cưới, thì nhanh thì cũng được, nhưng mà em cũng muốn có một chút thời gian nữa chứ. Từ nếu đây mà qua Tết là tìm hiểu được rồi. Dạ. Bao lâu, khoảng bao lâu? Thật ra em cũng chứ khoảng 3 tháng đi, 3-6 tháng hoặc nửa năm đi. Ôi 38, 39 rồi, 40 khó đẻ lắm á. Không sao. Hả? Không sao đâu trời, bây giờ khoa học tiên tiến rồi mà, anh 50 còn sinh em bé được mà. Không lẽ đi cái thụ tinh nhân tạo nó kỳ lắm. Thực ra cái tuổi này của tụi em á, mà gặp nhau á, cái cảm xúc nó tới là mình biết liền. Đúng rồi. Tụi em chỉ cần là, tại vì đủ chín chắn để mà chỉ cần một thời gian ngắn mình có thể biết được là đây có phải là một nửa của mình hay không. Và nếu mà đã nhận diện được rồi là phải dớp liền, cưới vợ là cưới liền tay, em thấy không? Dạ Rồi vâng. bây giờ tuổi của mình cũng lớn rồi, thôi mình lấy chồng xong mình sanh con liền, đòi sanh tới 4 đứa mà không sanh liền được thời gian đâu. Bây giờ nè Trung nói với bạn biết đi, bây giờ là mình mong muốn càng sớm càng tốt, lấy vợ về ở đâu, thấy không? Thì nói chung thì em bây giờ nói với Mỹ kìa. Thì nói chung thì bây giờ anh đang ở Long Điền, Bà Rịa Vũng Tàu, thì anh cũng có nhà có đất rồi. Nói chung là nhà cũng không được lớn lắm thôi, nhưng mà nói chung cũng ở được. Dạ. Thì nếu mà mình mà về thì có thể về Bà Rịa Vũng Tàu ở với anh. Dạ. Dạ được anh, em về đó ở được, tại ở Bà Rịa Vũng Tàu cũng có người nhà em dưới đó nhiều lắm. Long Điền giờ phát triển lắm á. Dạ đúng rồi, Long Điền tất cả cơ quan hành chính của tỉnh ủy nằm ở sát Long Điền luôn rồi đó, Long Hải đó. Dạ đúng rồi. Em gái của em ở đó, bé Út. Vậy khỏe rồi. Dạ. Về liền luôn đi, nói đi Trung em. Thì sau chương trình này thì hy vọng là anh đến tụi em và em cũng có thể đến Long Điền với anh. Dạ. Để mình có thể tìm hiểu rồi xem mọi cái thế nào. Dạ rồi. Rồi. Chắc chắn. Chắc chắn. Thôi. Bấm nút luôn. Đúng rồi, ấy đi. Để tay nút bấm. Để tay vô nút bấm đi. Đó, được là anh bấm đếm 1, 2, 3 nha. Tới luôn rồi đó. 38 ông Địa, 39 thằng Tài. Đây dòng về nè Trung. Rồi, Trung Thị. Đếm luôn nha Linh nha. Đếm đi. Đếm luôn nha nè. 1 tới nè, rồi. 2 nè, 3. Bấm. Đấy, cạch luôn 2 cái. Vô. Rồi lên trên. Bây giờ chính thức rồi đó nha. Dạ. Đó, chính thức rồi nha. Dạ. Bây giờ mình lớn rồi, mình có thể quyết định cuộc đời của mình được ha. Anh thấy là Trung cũng hiền, mà thật sự em cũng là con gái phụ nữ, nói chứ cứng cáp chứ cũng yếu đuối lắm á nha. Dạ. Rồi bây giờ nè, mình nói chuyện với
gọi là má đây, của má nuôi đây, má nuôi cả chị, nhà của cả nhà đây, của bạn Mỹ đó. Nói sao đi, hứa là gì đó rồi tụi con sẽ kết hôn sớm gì đó Dạ. Con chào má nuôi. Con xin chào tất cả mọi chị. Nói chung thì Quân và Mỹ thì hy vọng rằng là sẽ đến với nhau trong thời gian tiếp tới. Thì Quân nếu mà tới với nhau thì Quân hứa Quân sẽ chăm sóc Mỹ một cách tốt nhất để có một gia đình hạnh phúc. Dạ. Mỹ phải nói gì với ba? Ba đang bệnh đó mà ba gọi là đi với con trai đến đây là biết là ba rất là mong muốn con trai mình được hạnh phúc với một đứa con dâu đáng yêu đó. Dạ. Nói gì cho ba yên tâm. Con chào đi. chú, chào mọi người. Nếu như mà được làm dâu thì con sẽ cố gắng làm điều tốt nhất có thể. Chúc chú mau khỏe, sống vui, sống khỏe với con cháu. Nói chung là con yêu tất cả mọi người. Khó thở. Dạ. Khó thở. Con xin phép má nuôi cho con được hôn Mỹ ạ. Nụ hôn đầu tiên đó nha. Nụ hôn đầu tiên đó. Ôm chặt vô, mạnh vô, bên kia nữa. Rồi, Mỹ làm lại đi. Ủa lại nữa hả? Tung chưa bao giờ có nụ hôn nào đó. Ôm chặt vô tiếp tục luôn. Đâu, mạnh mẽ lên, bắt đầu hai bên luôn. Bên này nữa. Không có chán luôn. Trời, tôi thấy cặp này cưng lắm á. Dạ, cảm ơn anh. Anh thấy rằng á, tụi em tuy là cũng hơi lớn đứng tuổi rồi nhưng mà rất là trẻ con luôn vậy đó. Gần như là một cái tình yêu trong veo đó nha. Dạ. Cố gắng nha. Dạ. Nhớ mai mốt là đám cưới tụi em toàn là đi bằng xe tải không á. Bằng lòng đi em, anh về quê lấy tải chở em liền. Rồi dễ thương không nha. Dạ. Thôi nắm tay nhau, đừng buông tay ra. Để ôm nắm chặt tay nhau đi suốt chặng đường còn lại. Dạ. Coi như là tình hình thế giới là Mỹ Trung đang căng thẳng về mặt kinh tế, nhưng mà ở trong sân khấu Bằng Mối Hẹn Hò tình hình Mỹ Trung đang rất là hạnh phúc. Chúc hai bạn hạnh phúc nha. Dạ rồi, cảm ơn anh. Đây là món quà của thép Vina QA tặng riêng cho bạn. Dạ, nhớ đi chơi với Trung á là xài son này nha. Dạ. Son lì đẹp lắm luôn. Đây là hệ thống fitness và yoga rồi gì đó, đẳng cấp 5-6 sao, 7-8 sao gì đó. Vô nó tập yoga, nhảy múa gì đó. Gì nữa? Rồi, bình thủy điện Toshiba. Dạ. Wow. Mọi bạn sẽ được một món quà của chương trình. Đó, quà tặng đó, đây. Dạ. Hoa tình yêu đó. Hãy giữ lấy cuốn sách này. Và cái này cái thiệp đúng không? Dạ đúng rồi. Có ghi gì không? Dạ có ghi. Chúc mừng năm mới. Dạ. Chúc mừng năm. Được rồi, chúc mừng năm mới nói thẳng luôn được rồi. Tại vì yêu thì gì vô chứ. Tại giờ sắp Tết rồi nên chúc mừng năm mới. Cố gắng sớm càng tốt nha. Dạ. Về cái là đẻ liền để cho ông nội có cháu rồi nha. 4 đứa rồi. Bà ngoại 4 không nổi đâu. Thì đó giờ là ước đời người am có ước mơ. Dạ. 2 thôi. Dù gái hay trai chỉ 2 là đủ. 4 cho vui anh ơi, giống gia đình em á, gia đình em có 4 người vui lắm. 4 mỗi đứa lái chiếc xe còn nặng thêm nữa em ơi. Từ xe tải xuống xe bò nhanh lắm á. 2 thôi nha. Dạ. Theo anh nghĩ như thế, còn ước mơ kệ tụi em, nhưng mà theo em nghĩ như thế là đủ rồi. Dạ. Quan trọng là vợ chồng hạnh phúc, con cái được học hành đầy đủ, chăm sóc, con người ngoan trò giỏi là được rồi. Chúc hai bạn sớm về chung một nhà. Chúc hai bạn hạnh phúc. Dạ, cảm ơn anh, cảm ơn chương trình, cảm ơn chị. Rồi, Mỹ ơi từ từ. Nắm tay nhau thấy chưa? Phải đợi nhau. Nắm tay nhau, toàn tay nhau gì đó. Đây này em cầm hết luôn đi. Toàn tay lòn quá đằng bên kia. Lòn tay. Rồi, đừng tay buông nha, buông tay nha. Anh nghĩ rằng Mỹ nên chủ động trong tất cả mọi thứ, vì Trung hiền quá. Nha. Rồi. Em không thích chủ động anh ơi. Không chủ động. Không, nhưng mà trong trường hợp này là em phải chủ động. Người ta còn nguyên thùng đó. Em phải là vui. Hiểu chưa? Dạ. Tới luôn nha. Dạ. Tới luôn. Ok. Dạ vâng. Ok. Đi đây nè cưng, đi đây. Dạ vâng. Tiếng Cảm ơn anh ạ. Long Điền luôn. Dạ. Vừa đi vừa hôn chung nhá. Dạ. Trời đất ơi. Là biết không, có thích cái ngoại hình sao không, cao ốm? Dạ có, thân hình vừa phải với mẫu người giống con Tăng Minh Hà rồi. Chào bạn tên là gì? Dạ em chào chị và em chào anh Quyền Linh. Em chào tất cả mọi người.
Em tên là Lê Diễm My, năm nay em 23 tuổi chị. Hiện tại đang là nhân viên công ty giao nhận vận tải. Mời bạn trai. Chào bạn. Dạ, chào Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Anh Tuấn, năm nay 24 tuổi. Hiện tại em là kỹ sư cơ khí. Mình nói cụ thể việc của mình cho chị My được biết. Thì hiện tại là em đang làm công ty mắt kính Việt. Hiện tại là đang trưởng bộ phận của tổ kiểm hàng, kiểm kính trước khi là giao xuống Hòn Sơn. Những cái người này rất là khó tính đúng không? Dạ đúng rồi, em đặc biệt khó tính. Khó tính. Dạ. Khó tính khi kiểm tra, rồi khó tính trong cái chuyện tìm bạn gái nữa đúng không? Dạ đúng rồi, em cũng hơi khó tính. Diễm My, hồi nãy em nói về cái công việc em ở trong công ty vận tải đó, em hay nói rõ hơn, cụ thể hơn về công việc của mình một chút xíu không? Trong công ty thì em làm kế toán, làm kế toán thanh toán. Mà khi mà khách hàng về á thì em sẽ chịu trách nhiệm đòi nợ. Đòi nợ? Dạ. Thường đòi là được hay là không, có khi nào không được không? Đòi thì đa số là được, còn vẫn còn một số người ta lại không chịu trả. Vậy hả? Lúc đó thì mình lại dùng cách khác chị. Cách khác là cách gì? Năn nỉ chị ơi. Là năn nỉ cũng giỏi lắm đúng không? Thế bây giờ sở trường của em là cái gì? Em thích may trang phục. Dạ, thích cắm hoa. Rất là nữ tính. Vậy bạn đưa ra cái chuẩn một người bạn trai mà mình mong muốn là như thế nào? Dạ em thích bạn trai của em là phải cao chị. Em cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m58. Không muốn con trai cao bao nhiêu? Dạ 1m68. Thiếu 3 phần. 65. Được không? 65 được không? Vậy. Thôi mình du di chút đỉnh đi ha. Dạ. Rồi ngoài cái chiều cao ra còn gì nữa không? Dạ em thích là bạn nam là biết chơi thể thao. Chơi thể thao không? Dạ có. Chơi môn gì? Môn thể hình là đầu tiên, là thứ hai là môn bơi lội. Rồi còn gì nữa không bạn nữ? Dạ em thích cái bạn nam đó thì nói chuyện vui vẻ một chút, biết quan tâm tới cảm nhận của người khác. Ở đây thấy cũng có chiều sâu lắm đấy. Rồi bạn yêu cầu gì? Dạ thì em quan niệm một người phụ nữ của em là phải là nhất là lễ phép, thứ hai là dễ thương, dễ nhìn và dễ gần gũi. Nói chung là biết cách chia sẻ những công việc khó khăn, đừng lúc nào cũng giấu kín, đừng có xăm hình. Tại vì bạn em cũng xăm, thấy xăm nó em thấy nhìn em ghê quá, em sợ luôn. Chết rồi, bên nay đi xăm từ lưa hết trơn, tiêu rồi. Ở bên đây bạn thấy, tôi thấy bạn cầm theo cây sáo là sao? Tức là Trương Chi đó hả? Dạ thì em thì thổi tiêu sáo cũng không ai lắm, nhưng mà lâu lâu buồn cũng lấy ra ngồi thổi nhâm nhi. Buổi sáng trước khi làm cũng nhâm nhi một vài sáng sớm mà thổi sáo. Ông làm thử một khúc coi có khè được bên này không? Dạ rồi sau đây em thổi bài Romeo Juliet ạ. Gì vậy? Ủa đang hay mà sao cái đoạn cuối tự nhiên cái đoạn cuối nó hơi rung, nó quên mất nhiều. Nó trắc trở như mối tình Juliet thì thôi. Cảm nhận của Diễm My khi nghe tiếng sáo của bạn trai bên kia là như thế nào? Dạ em cảm thấy là anh thổi sáo nghe cũng khá là hay. Chị cũng thấy được lắm. Dạ em thấy là có cái trục trặc ở cuối thì phải coi lại nha. Thế mà cắt phục sau được. Cắt phục sau được. Bạn nữ ơi, mấy cái người thổi sáo người ta hay buồn lắm, buồn bất chợt lắm, người ta gọi là tự kỷ đó hả? Không, mấy người thổi sáo đỡ, mấy người thổi kèn mới nguy hiểm này. Thổi kèn khúc cuối rồi đó, kèn lá rồi đó nguy hiểm lắm. Bây giờ em không thích cái gì ở người đàn ông? Dạ em không thích một người nói quá nhiều. Bây giờ mỗi lần hai bạn mà nóng lên gây lộn là bây giờ bạn gây gì bạn gây, bên kia cầm cái sáo ra thổi, bạn chịu không? Em sợ tới đó anh thổi không nổi nữa thôi chứ. Tại bên đây nhiều chiêu lắm chơi, có cái ảo thuật luôn. Ảo thuật mà dạ chị ạ. Lanh quá. Bây giờ là thích cái gì ở người con gái? Là biết ngoan. Có thích cái ngoại hình sao không? Cao ốm? Dạ có, thân hình vừa phải vừa phải, chứ mẫu người giống Tăng Minh Hà rồi. Lại ông. Bên này đẹp lắm, bây giờ lỡ có cái hình xăm nhỏ nhỏ thôi, di du được không? Du di chứ mà lộn. Dạ được. Cô dạ, này được lắm, ráng nghe không? Dạ. Được. Em tin tưởng chị. Tin tưởng gì Cát Tường hả? Chưa chắc đâu. Có chồng chưa? Dạ từ từ ạ. Ví dụ bên đây muốn tính liền sao?
cái đó thì thương lượng sau anh. Rồi chúng ta sẽ có 2 phút để thương lượng ha. Kéo màn lên, hai người gặp mặt với nhau. Che cái hình xăm lại nha. Hình xăm bự lắm, xăm chiếc lá ngay cái lỗ mũi. 2 phút bắt đầu. Dạ em chào anh. Em có không. Sorry, quên mất. Dạ rồi em cảm ơn. Cô gái mà con người nhắc hơn. Em có thích vào cuối tuần hay đi chơi không? Dạ em cũng rất là thích đi chơi. Em thích đi dã ngoại không? Em thích đi nơi nào đó có phong cảnh đẹp. Vì anh có một cái khuôn viên rất là hữu tình, chắc được. Dạ. Có thấy giống Tăng Thanh Hà không? Dạ cũng có nét giống á. Em nghĩ sao nếu anh hẹn hò đi chơi với em mà ảnh cứ nhìn em mà tưởng tượng đang đi chơi với Tăng Thanh Hà? Dạ không, thì Tăng Thanh Hà tối nhìn thôi chị. Nếu như mà ảnh tưởng tượng em là Tăng Thanh Hà thì em cứ nghĩ ảnh là Lưu Đức Hoa thôi. Dạ, đúng rồi. Cái tính của em nó rất là bướng. Thì nếu như trong quá trình hẹn hò đó mà em nổi lên em bướng quá thì anh sẽ làm như thế nào? Tại nếu mà anh suy nghĩ cái này, tại tính anh cũng vậy, nhưng mà anh suy nghĩ trước rồi là khi em bướng anh nhịn, anh sẽ kìm xuống tặng em một bó hoa được rồi. Thí dụ giờ chỉ giận nè, đó làm gì làm đi. Thì em giận lắm rồi đó. Rồi giận, thí dụ Em ơi em đừng giận nữa em ơi. Thôi lên nổi. Không, đó là cái chiêu thức của mình đó, mình để cho người ta cười thôi, chứ mình ra mình hát rất là được. Trời ơi. Được không em? Thấy được không em? Vui chưa? Dạ vui. Mấy chiêu này cũng được ha. Còn một câu nói nữa thật tình cảm vô trước khi chúng ta tiến hành bấm nút. Hôm nay đến chương trình thì gặp em là một điều hạnh phúc, đúng không anh? Anh muốn hẹn hò với em được. Okay. Mình chấp nhận hẹn hò. Yeah. Nói không miệng giật cũng run á. Tôi muốn giật mặt cũng giật gì đó. Gặp đối tượng rồi. Lúc trước thì không có run dữ lắm, bây giờ sao run dữ, tim em đập thình. Em đâu có ăn thịt em đâu. Thế còn Jimmy, bạn cũng nói một câu nào đó với bạn nam của mình. Dạ thì nói chung là trước ấn tượng đầu tiên của em về anh á là cũng thấy dễ thương. Nói chung là có rất là nhiều cái nét tính cách giống em. Còn sau đó thì thôi mình đi công viên nói chuyện sau. Cái chỗ mà thơ mộng đó đó em thích lắm á. Rồi bây giờ mình quyết định suy nghĩ có bấm nút hay không nè, mình biết mình có đi công viên hay không nè. 3 2 1. Hy vọng trong những cuộc hẹn hò đó chúng ta hiểu nhau nhiều hơn và những cái điều tốt đẹp tương lai đang chờ các bạn. Tôi xin gửi tặng cho bạn cặp vé xem phim để tìm hiểu nhau. Đây, đem sản phẩm này vô công viên. Xịt thơm miệng thảo dược relax. Cái này mình xịt ở nhà đấy chị. Muốn xịt đâu xịt. Chúc hai bạn đi công viên mà mình sẽ nhắc họ đến 3 lần thứ 3 thì nếu như họ vẫn còn làm vậy thì con sẽ bực mình. Chứ bình thường thì con vẫn hòa đồng bình thường. Con thì chị sợ bạn gái đòi hỏi chiều cao thôi. Con cao mét mấy? Con thì mét 63. Mét 63. Rồi, tốt rồi. Mét 63 được không con? Dạ hơi thấp. Trời ơi, mét 33 mới thấp. Rồi bây giờ cái mẫu hình lý tưởng của con, người bạn gái phải như thế nào? Con thì dễ thôi, cao trên 1m5 là được. Không mập quá, người đầy đặn nhưng mà không mập quá. Đầy đặn cỡ đó được chưa? Tôi nói từ hồi sáng giờ được gây lộn với ông nha ông Mối Mai nha. Trời ơi con ơi, phúc hậu, con đừng có lo, coi như là cái người phụ nữ mà người ta có cái sự mà đẩy đà phúc hậu như vậy á là đúng ấn tượng. Nhiều người muốn phát tướng không được, như con mà ăn hoài con cũng đâu có mập được. Con yên tâm, như cô. Con yên tâm, khi bằng chú Quyền Linh con có muốn ốm cũng không thể ốm được. Yên tâm nha. Con, những người đầy đặn như thế ở vùng bão không sợ bay. Rồi còn về khuôn mặt thì sao, con muốn như nào? Nãy bạn nói là cái mặt bạn mà không cười á, nhìn là coi như là khó gần lắm á. Không sao con, thì con sẽ cho bạn cười hoài. Rồi, đúng Hai rồi. bạn đã có mặt trên sân khấu nha. Chúng ta bắt đầu giới thiệu lớn lên cho hai bên cùng nghe luôn. Bắt đầu đi em. Lời đầu tiên xin chào chú Quyền Linh, cô Rồi, Hồng Vân, cùng chào. bạn nữ và toàn bộ khán giả. Con tên là Hoàng Văn Cương, năm nay 28 tuổi. Quê thì ở Yên Bái,
Nhà thì ở Bình Thuận mà hiện tại thì đang làm trưởng phòng kinh doanh ở công ty cổ phần kem Tràng Tiền chi nhánh Sài Gòn. Ở quận mấy? Ở khu công nghiệp Tân Bình. Tân Bình hả? Dạ. Rồi còn mình giới thiệu nào. Con chào cô Hồng Vân. Em chào anh Quyền Linh với cả Chú luôn. Chú luôn, không phải gì phải anh cả. Dạ vâng, Chú luôn. chú Quyền Linh và bạn nam ở bên kia. Con tên là Phương Anh. Năm nay con 27 tuổi. Quê con thì ở Hà Nội. Nhưng mà con con sinh ra Quảng Ngãi. Quê Hà Nội, con sống Hà Nội, quê Quảng Ngãi. Dạ. Rồi làm ở đâu? Thì con vào Sài Gòn được 2 năm. Vậy đó hả? Đang làm cái gì con? Dạ con đang là nhân viên marketing. Dạ. Nhân viên marketing, một bên là quản lý kem ha. Rồi em trai, bây giờ em hãy nói cho mọi người biết là sở thích rồi điểm yếu điểm mạnh của mình là gì. Con nói về điểm yếu trước đi. Rồi nói đi. Điểm yếu thì thứ nhất là cho công việc đến giờ con này vẫn hay hút thuốc. Đó thì cái đó là điểm yếu. Rồi. Mới lại công việc thì giờ giấc nó cũng không cố định. Khách khứa rồi công việc đôi khi là nó không, có khi buổi tối là mình không được về nhà, mình đi thì nhiều khi ví dụ như có bạn gái hay có gia đình thì cái đó nó sẽ ảnh hưởng. Rồi. Đó. Và về sở trường á, điểm mạnh thì con có thể nấu cơm, bởi vì nhà thì có mỗi một thằng nên là toàn bộ cơm nước giặt giũ là con làm được hết. Nói chung là lo cho gia đình thì ok, quan tâm người khác. Nhà mỗi con thằng là sao? Nhà có duy nhất con trai một. Vậy là được rồi ha. Coi như tất cả mọi nhưng mà người cũng lo. khổ. Dạ. Rồi mà nhà gái. Con mình giới thiệu về bản thân, giới thiệu về điểm mạnh điểm yếu của mình đi con. Điểm mạnh của con thì chắc là con khá là tự tin và độc lập. Tại vì là từ nhỏ thì con cũng sống xa bố mẹ là từ khoảng lớp 8 rồi. Nên là cũng khá là tự lập và con tự tin về bản thân của con. Còn điểm Còn yếu? về điểm yếu của con thì chắc có lẽ là ở cái gương mặt. Sao? Tại vì là bình thường nếu như mà những cái người mà mới tiếp xúc với con lần đầu á thì sẽ nghĩ là con là một người rất là khó gần hoặc là chảnh. Vì là mặt của con cái cấu hình nó vậy rồi. Nhìn nó hơi khó chịu. Vậy hả? Nếu như mà con không cười. Con sinh 94 phải không? Dạ đúng rồi. Cấu hình khó chịu hả? Dạ. Mình thay cấu hình. Nếu mà bạn nói bạn không cười thì bạn sẽ người đối diện sẽ thấy là bạn hơi khó chịu. Là con bằng tuổi con gái lớn cô, bé xí ngầu. Cái tuổi này nó vậy đó Linh ơi. Đứa nào cũng vậy á, mặt đẹp cỡ nào á, nhìn là nếu nó không cười thì cũng cảm thấy là nó khó gần. Để coi cấu hình sao mà không có cười coi. Thôi xinh mà. Nhưng mà nó không cười là nhìn nó khó chịu liền. Đâu không cười coi. Đó. Nó giống xí ngầu á Linh. Nhìn nó quạo quá đó. Không vậy cứ cười hoài đi. Dạ. Ha? Nhưng cười bằng hoài mọi cách cũng hơi cười kỳ. hoài đi. Không cười là cũng mệt lắm á thiệt á. Dạ. Đúng luôn á. Rồi bây giờ này nè, mình có mấy mối tình đây. Nói cho nhà gái biết đi. Với con thì có 2 mối tình. 2 mối. Dạ. Mối tình đầu tiên là từ thời học sinh. Rồi bỏ qua. Mối tình thứ hai là từ năm 2017. Mấy năm? Không, trong vòng 1 năm thôi. Dạ. Lý do tại sao chia tay? Ngày xưa là làm chung công ty, bạn làm kế toán nhưng mà không hợp nhau. Bạn không chi tiền đúng không? Vì con sợ quản lý chặt quá. Dạ. Quản lý chặt quá nha. Có quản lý chặt không? Dạ không. Không đúng không? Dạ. Rồi đàn gái mình con có mấy mối tình nè? Có mấy mối tình rồi? Dạ con khoảng 4 năm mối tình. Trời. Cha cũng dữ nha. Vậy là cười đó nha. Đếm được luôn. Rồi sao chia tay 4 năm mối đó? Dạ nói chung là không hợp thì không có duyên thì không có tiến xa. Mối dài nhất là bao lâu? Dạ khoảng 2 năm. Mối ít nhất là ít nhất thì khoảng 6 tháng ạ. Cũng nhiều nha, vậy là yêu nhau cũng để lâu yêu lắm cũng mà. Sớm á, yêu sớm chứ sớm đó. Nhiêu đây mà cũng 4 năm mối là cũng rồi bây giờ mình muốn có một mẫu hình lý tưởng thế nào? Mẫu người mình lý tưởng với con thì đầu tiên phải là một người mà chung thủy. Cái đó là cái mà gọi là cái quan trọng nhất khi nói mà chung con là chọn. trong tâm thẳm của mọi người thì ai cũng muốn chung thủy, nhưng đôi khi vì một cái gì đó họ không chung thủy thôi. Thí dụ như chú nói là cũng đúng. Tại vì con cũng không nghĩ là người ta có thể nào mà duy trì được cái tình yêu mà gọi là suốt cả một cuộc đời đối với một người.
Nhưng mà cái quan trọng hơn thì là cái người đó phải có một cái sự tôn trọng nhất định đối với cái người mà đồng hành với mình. Đúng rồi. Thì nó mới có được cái sự chung thủy đó. Rồi. Ngoại hình, rồi chiều cao, cân nặng, nước da, tóc tai thì sao với mẫu hình lý tưởng của con? Con thì con không có yêu cầu bạn trai phải đẹp trai hay là soái ca gì hết. Thì chỉ gọi là nhìn hiền lành và ưa nhìn thôi. Hiền lành ưa nhìn. Con á. thích những người nhìn hiền lành. Để cô qua cô coi có hiền Coi không. có hiền lành, Cô có coi gọi là ưa nhìn không? Ưa nhìn là ưa nhìn rồi đó. Hiền lành thì từ từ coi sao, chứ giờ mới gặp sao Chào biết con. được. Ừ. Thế nãy giờ bạn gái nói vậy, con cảm thấy là mình có đáp ứng được cái yêu cầu của bạn không? Con thì cũng nóng tính, nhưng mà con không phải là chuyện gì mình cũng nóng. Thứ nhất là khi ví dụ như người đối diện tiếp xúc với con đó, ok, họ có thể làm cho mình bực mình, nhưng mà mình không bực mình liền, mà mình sẽ nhắc họ đến lần thứ ba thì nếu như họ vẫn còn làm vậy thì con mới sẽ bực mình. Chứ bình thường thì con vẫn hòa đồng bình thường. Con thì chị sợ bạn gái đòi hỏi chiều cao thôi. Con cao mét mấy? Con thì 1m63. 1m63. Rồi, tốt rồi. 1m63 được không con? Dạ hơi thấp. Hơi Trời thấp ơi, 1m33 mới thấp. Rồi bây giờ cái mẫu hình lý tưởng của con, người bạn gái phải như thế nào? Con thì dễ thôi, cao trên 1m5 là được. Không mập quá, người đầy đặn nhưng mà không mập quá. Đầy đặn cỡ đó được chưa? Tôi nói từ hồi sáng giờ là chưa gây lộn với ông nha ông mối mai nha. Trời ơi con ơi, phúc hậu, con đừng có lo, coi như là cái người phụ nữ mà người ta có cái sự mà đẩy đà phúc hậu như vậy á là đúng rồi, lý tưởng. Nhiều người muốn phát tướng không được. Như con mà ăn hoài con cũng đâu có mập được. Con yên như tâm. cô. Con yên tâm, khi bằng chú Quyền Linh con có muốn ốm cũng không thể ốm được. Yên tâm nha. con, những người đầy đặn như thế ở vùng bão không sợ bay. Rồi còn về khuôn mặt thì sao, con muốn như nào? Nãy bạn nói là cái mặt bạn mà không cười á, nhìn là coi như là khó gần lắm á. Không sao cô, thì con sẽ cho bạn cười hoài. Rồi đúng rồi, hay. Con sẽ cho bạn cười hoài đúng không? Cứ chọc là cười thôi. Rồi, hỏi kiến người thân thôi. Đúng rồi, con đi với ai vậy? Con đi với anh. Rồi, cưng với anh gì? Anh Sơn. Anh ruột hay anh bạn? Anh họ. Anh họ cho ý kiến đi nào. Dạ, con chào cô Hồng Vân, chào chú Quyền Linh, chào tất cả khán giả trường quay. Con là Sơn, anh họ của Cương. Dạ. Thì hôm nay thật sự là rất là bất ngờ mà khi Cương gọi đi tham dự chương trình này. Thì mình cũng vì em thấy tin tưởng mình thì mình cũng cố gắng sắp xếp. Thứ hai là thì cũng rất là vui được vinh dự được gặp cô Hồng Vân và chú Quyền Linh, hai MC quốc dân và nghệ sĩ con cũng đã mến mộ lâu nay. Rồi, cảm ơn con. Rồi thì hỏi bạn gái chút xíu. Dạ. Em thì chắc nãy giờ chắc Cương chưa hỏi em thì anh hỏi này tí ha, cái về tiền bạc gia đình á, nếu mà có gia đình thì theo em ai sẽ là người giữ tiền bạc em? Đối với em thì em cũng không có quan trọng cái chuyện đó lắm đâu. Em hay là hoặc là cả hai đều giữ thì em nghĩ là tốt hơn là để cho một người giữ. Ok. Dạ. Thứ hai là ví dụ như bạn của em đi làm lương thì ví dụ khoảng như 10 triệu thôi, 7 triệu đi, mà ví dụ hôm đó đột xuất công ty có một cái làm cái chương trình gì đó từ thiện ủng hộ vậy đó, bạn lỡ quá tay bạn bỏ cả 1 triệu để ủng hộ, thì về thì sau đó tối đó thì bạn mất thêm 500 mà đi nhậu nhạc nữa, thì về thì em sẽ phản ứng như thế nào? Nếu như mà đối với em, nếu như mà việc chi tiền mà nó có những cái lý do hợp lý và chính đáng thì vẫn ok thôi. Với lại là tiền của anh mà, thì anh có quyền anh tiêu trong cái gọi là cái mục đích mà anh cảm thấy nó hợp lý là được. Nhưng mà em muốn người đàn ông phải chia sẻ cho em biết việc đó. Cô nghĩ là mấy cái đó chút xíu để bạn phải tự hỏi. Con chỉ nói cái cảm nhận của con là với cái hai bạn này thì con có cảm nhận là các bạn hòa hợp với nhau không? Có phải là của nhau hay không? Dạ, con cảm ơn cô. Thì trước tiên thì câu trả lời của bạn thì thấy là hợp lòng dân rồi đó. Hợp lòng dân phải không? Dạ, còn
Cương anh thấy ok đó Cương. Rồi cảm ơn. Con đi với ai? Dạ con đi với chị gái ruột. Chị gái ruột ơi. Đâu rồi? Xinh xắn quá vậy hả? Đẹp gái quá vậy hả? Chào cô Hồng Vân và chào chú Quyền Linh. Thì con đã coi chương trình của mình rất là nhiều rồi và hôm nay rất là vinh hạnh được ngồi ở đây để tham gia chương trình. Chào quý vị khán giả ngồi đây ạ. Thì em là Trang Anh, chị của Phương Anh. Thật sự là sau khi mà nhìn hai bạn ngồi cạnh nhau và bị vướng một cái xe hoa như thế này á, thì thấy rất là hợp luôn về cả ngoại hình rồi cả cách nói chuyện, và chỉ mong rằng là sau khi mà bức rèn được vén lên thì có thể là hai bạn sẽ có thể trao đổi thêm để có thể hiểu nhau hơn. Còn về ngoại hình và cái cách các bạn nói chuyện thì khá là hợp rồi ạ. Rồi tốt rồi, cảm ơn. Rồi mở rào rào mở rào là bị ngủ mở mất rào rồi. ngủ hoài vậy. Ngủ gật. Bắt đầu đi Cương. Chào em. Anh có món quà Mình tặng quà đi con. Mở quà có ý nghĩa món quà của mình. Quá trời vậy đó hả con? Tặng cái gì mà tặng quá trời tặng vậy? Tặng quà phủ đầu mà. Dạ. Mình nhận trước rồi mình tặng sau con. Phương Anh đưa cô cầm giùm. Rồi nhận trước đi rồi Không. mình. Rồi. Dạ. Em sợ có thấy lạnh không? Có anh. Cái này trước ha. Cái này là em đoán được cái gì rồi thì Em nghĩ là kem. Chụp chính xác. Đây. Nó lạnh cái này cái thì mặt của em vậy. Rồi thì em phải cười cái trên lên. là cái gì? Cái này là quả cầu. Cầu tuyết. Dạ. Em thấy hai đứa dễ thương không? Dạ có. Ok. Em cảm ơn anh. Tại sao lại tặng quả cầu? Thì thứ nhất là cũng không ý nghĩa trong gì đầu không? Trong đầu con có gửi gắm ý nghĩa gì không? Nè nó vui te chưa nè. Có một người hai đứa sẽ như vậy. một người con trai một người con gái. Dạ. Rồi tại sao con tặng kem vậy? Quảng cáo kem cho nó bán. Cái đó là của nhà có được đúng không? Dạ. Rồi để đây đi con. Bán kem là quảng cáo kem. Đây rồi con tặng đi rồi con nói ý nghĩa luôn. Dạ. Đây anh có thể mở cái cuốn sổ này ra. Nó không phải là cuốn sách. Cái này là cái cuốn nhật ký rất là đặc biệt. Tại vì là em cũng có một cái cuốn nhật ký như vậy, nhưng mà em cũng viết được một khoảng thời gian rồi. Cái cuốn nhật ký đó là em sẽ dành tặng cho cái người đàn ông tương lai của em, cho cái người nào mà em xác định là cái người định mệnh của em. Nên là em cũng muốn tặng cho anh một quyển, thì để anh có thể viết về những cái gì mà trải qua trong cuộc sống của anh á, thì anh có thể viết vào đây giống như là anh đang tâm sự với một cái người định mệnh nào đó của anh vậy. Thì hy vọng là sau này anh có thể tặng cái này cho cái người nào mà anh thích. Rất là hay, rất là đặc biệt. Dạ. Không, anh nghĩ là có thể mình sẽ viết chung đi. Thì anh có thể đọc ở trong cái nội dung ở trong này. Cái trang đầu tiên là cái trang mà em viết cho anh đó. Ok. Mở đọc luôn con, đọc luôn. Để con đọc nhá. Đúng rồi. Chào anh, đây là một cuốn nhật ký rất đặc biệt mà em tặng anh. Cuốn nhật ký này để anh có thể viết mọi cảm xúc, tâm sự của mình dành cho người con gái định mệnh nào đó của anh. Sau này, khi anh gặp được người con gái của cuộc đời mình, hãy trao cho cô gái ấy cuốn nhật ký này để cô gái ấy có thể hiểu được những gì anh đã từng trải qua nhé. Khi em cảm thấy chông chênh, cô đơn nhất, em cũng đã viết một cuốn nhật ký như vậy. Đó đã giúp em vượt qua nhiều khó khăn trong cuộc sống và không còn thấy cô đơn nữa. Em là người viết trang đầu tiên này tặng anh. Hy vọng cũng là sự mở đầu tốt đẹp, và biết đâu được cuốn nhật ký này sẽ không cần viết trang tiếp theo nữa vì đã có em ở đây rồi. Quá trời hay rồi. Không, mà anh nghĩ là sẽ hợp đó. Bởi vì một người kinh doanh, một người marketing thì quá chuẩn. Rồi hai đứa về ghế ngồi đi nào, tâm sự đi con. Mới con Trang cũng rụng tim ha. Dạ. Con kết câu cuối chú có em Linh ở đây rồi. Linh hồi đó ông có lãng mạn gì không Linh? Không.
đó mua xôi rồi tặng không mình làm gì có nhật ký lãng mạn gì. Ồ, vậy là em vô Sài Gòn 2 năm hả? Dạ đúng rồi. Vậy là nhà khoảng tròn 2 năm. Em ở Hà Nội 12 năm. Tại vì anh thấy em chia sẻ á, Dạ. 8 tuổi em xa gia đình là cũng như anh. Lớp 8. Lớp 8, con Dạ. lộn. Là lúc đó là em ra Hà Nội đó. Ồ, vậy thì nhà em, gốc nhà em là Nó hơi lắt léo một xíu, tại vì em sinh ra ở Quảng Ngãi. Thì thời điểm đó thì là gia đình em cũng ở Quảng Ngãi luôn. Thì sau đó thì gia đình em chuyển về Bắc sống, tại vì quê của bố em là ở ngoài Hà Nội. Thì sau đó thì bố mẹ không có ở với nhau nữa. Thì hiện tại mẹ và em gái em ở Quảng Ngãi rồi. Thì em ở với bố Hà Nội cho tới 24, 25 tuổi thì em chuyển vào đây. Nói về quan niệm về tình yêu, quan niệm về hôn nhân gia đình của mỗi đứa đi. Ví dụ như cái công việc á, thì Dạ. của anh với của em thì nó cũng sẽ tựa như vậy. Thì ví dụ như một người đàn ông mà như anh thì anh đam mê công việc, cái gì anh cũng làm, ở công ty có việc gì không vừa mắt là anh làm hết. Cho nên là đôi khi hiện tại bản thân anh bây giờ cũng vậy, đôi khi là không có ngày thứ bảy chủ nhật nghỉ, tối có khi là 10 giờ mới đến nhà, nhưng mà đó là anh đang độc thân. Và anh cảm thấy làm việc cho nó quên đi cái nỗi buồn, cho nó vui. Còn biết đâu được đấy sẽ có một ngày nào đó ta làm 5:30 là anh chạy thẳng về nhà. Anh chỉ cần một lý do thôi. Hiện tại thì anh ở Sài Gòn, anh ở một mình hả? Anh ở Tân Phú, ở cùng mấy anh em nữa. Thì anh có thể chia sẻ nhiều hơn về cái quan điểm của anh trong tình yêu á. Anh thì rất ngại bạn gái mà quản lý nhiều. Ví dụ quản lý về cái gì anh? Ví dụ khi anh đi anh nói ok, hôm nay anh sẽ đi gặp khách hàng, tiếp khách, nhậu nhẹt. Đó, anh nói thẳng như vậy. Nhưng mà ví dụ như đang ngồi mà gọi hoài á thì nó sẽ mất hay. Đó, khi mà anh đi là anh nói anh đi, và giờ anh về là anh sẽ về. Đó. Vậy thì nếu ví dụ như em cũng thích đi nhậu hay em thích đi bạn bè, những cái công việc riêng của em được không? Không sao, bởi vì á mỗi người nó sẽ có một mối quan hệ xã hội. Mình không thể nào mà hai người yêu nhau lấy nhau mà chỉ có hai người sống trong vòng tròn nó được. Thì mình vẫn phải có quan hệ xã hội. Thì nó mới phát triển được cho công việc của mình. Không phải bây giờ người phụ nữ hiện đại không phải anh em về là em phải ở nhà nấu cơm, giặt giũ, rửa chén. Ai về trước thì làm, hay là hôm nay em mệt anh mệt, vụ nhau vào làm. Nó như vậy chứ không phải là người ta hay nói sợ con trai bác nó ra trường này nọ. Đó thì anh cũng chia sẻ thẳng. Bây giờ hiện đại rồi, người phụ nữ ra đường kiếm tiền làm công việc giỏi hơn đàn ông rất là nhiều. Cho nên tại sao mình cứ giữ cái đó thì nó không ai. Anh có sợ một cái người gặp một cái người phụ nữ nó quá tự tin không? Quá tự tin à? Ví dụ thì tức là tại vì rất là nhiều người đàn ông khi mà gặp em, tiếp xúc với em vài lần hoặc là lần đầu tiên á, thì sẽ hơi sợ cái năng lượng của em. Tại vì là em, như em nói là em rất là tự tin á. Thì nhiều người đàn ông khi mà nói chuyện hoặc là tiếp xúc với em, họ cảm thấy hơi e dè với hơi sợ. Cái vấn đề đó anh không ngại. Quan trọng là ví dụ em có hay ghen không? Không anh, em không ghen. Em cũng không thích quản lý. Tại vì em rất là dễ tính, nên là cái việc đó nó cũng sẽ dẫn tới rất là nhiều cái vấn đề mà lúc trước là em hay bị phản bội á, là cũng vì cái lý do em rất là dễ trong cái chuyện đó. Em đề cao ở cái sự mà gọi là tự giác. Tại vì lớn hết rồi thì em nghĩ là cái việc mà tự giác nó sẽ ok hơn. Thì anh nghĩ là đến như bây giờ cái tuổi của mình nó cũng không còn trẻ nữa, không phải là cái tuổi mà mình để yêu đương để lăng nhăng như ngày xưa. Cho nên anh nghĩ là khi mà đã xác định, đã tìm hiểu thì mình sẽ tiến tới. Đó, bởi vì là gia đình mọi người thì cũng mong lắm rồi,
Nhưng mà công việc anh thật sự nói nhiều, người ta nói kinh doanh mà, tiếp xúc nhiều người mà tại sao lại không có. Nhưng mà khi làm việc thì anh bỏ khách hàng là anh không có cái vấn đề đó. Cho nên là mà cái tệp khách hàng của anh thì nó không có người trẻ, chủ yếu là lớn tuổi. Mới lại một phần cũng có vẻ là ngại yêu thì phải. Cho nên là đến giờ chia tay mối tình thứ hai là 3 năm rồi. Còn em thì sao? Ví dụ mình có hẹn hò đi, có hẹn hò với nhau thì sau này khoảng bao lâu thì em có thể tiến tới kết hôn? Em thì em sẵn sàng rồi, tại vì là mọi người thấy em cứ hay than ế với than nói chung là nhiều vấn đề, thì xong rồi em mới quyết định em đăng ký cái chương trình này đó. Nói chung là em thì em sẵn sàng, mà em chỉ có là em muốn tìm một cái người mà thật sự làm cho em cảm thấy em có thể đồng hành với người đó được, người đó cũng có thể đồng hành với em được, chứ em không có mơ mộng kiểu mà một cái gì đó ngôn tình hay là lãng mạn. Em cần một cái người đồng hành đúng nghĩa. Bởi vì em khá là mạnh mẽ, cho nên là ví dụ khi người đàn ông người ta tiếp xúc á, người ta sẽ nghĩ mình liệu mình có bao bọc được cô ấy không. Với cô thấy rất là mạnh mẽ, cô rất là cá tính, nhiều khi cô có thể cô còn ghê hơn mình thì mình phải làm sao? Không, nhưng mà đối với anh bình thường, cứ để em cười vậy là xinh. Rồi, tốt, quá tốt. Tốt rồi, tốt quá rồi. Câu cuối cùng chốt hạ là hay đấy, cứ để em cười là hay rồi. Bây giờ nào em hãy tiến tới nắm tay cô gái. Này cái giọng này chắc hát hay lắm đấy. Đúng rồi, trao cả nhau con hát bài đi con. Truyền nhau cảm xúc và hát dở lắm. nhau. Mỗi người nào cũng hát cũng có thể. Nào nắm tay đi, để chúng ta thử trao nhau cảm xúc, xem cái cảm xúc nó có hợp với mình nữa hay không. Nắm hai tay hết đi. Đó, cứ nhìn thẳng mắt nhau và hát tặng nhau một vài giai điệu nào đó. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường. Đó, giọng con rất là hay luôn á. Rồi bạn gái hát một câu rồi nó đáp lại đi. Nếu anh đi, trái tim này buồn biến mây, dù biết trong lòng còn yêu còn thương lắm đấy. Nếu anh đi, hãy cho em được nói với anh một lời, dù tình ta sẽ chia, em vẫn yêu anh. Trời ơi. Ủa Linh, hai đứa này đúng là tụi con giống như bổ sung cho nhau á. Một đứa giọng kim, đứa giọng thổ mà rất là hay luôn. Bây giờ hai đứa nhìn thẳng vào mắt nhau, nói mỗi người một câu nào đó mà tận đáy lòng của mình suy nghĩ về đối phương. Sao ta kết thúc cuộc nói chuyện? Anh chưa ha. Dạ. Chúng mình gặp nhau nó là cái duyên, còn đến với nhau được hay không nó là cái nợ. Và tí nữa thôi, ngồi xuống bấm nút hay không, em có thể để anh trả cái nợ đó cho em hay không, đó là quyền của em. Mà anh hy vọng là mình có thể cho nhau một cơ hội. Em không có chuẩn bị cái gì trước khi không, mà nói. Chính mình không chuẩn bị nên là mình sẽ nói ra những điều thật lòng nhất. Em nghĩ là em sẽ cho anh cơ hội đó. Em chỉ nói ngắn gọn vậy thôi. Rồi, coi như là nó không cần gì đến mình nữa rồi, chúng nó tự nói với nhau là nó bấm rồi. Đây, nút đây con. Bây giờ nãy mình đã nói chuyện khá dài, cũng một phần hiểu nhau. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại con tim của mình để các bạn để tay vào nút bấm. Trên hai nút bấm đó nè. Con để giống bạn này, con vòng qua. Hãy để tay vào nút bấm, nhắm mắt lại, kiểm tra thật sự đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Nếu đúng thật sự thì đừng ngại ngùng bấm ngay cái nút bấm đó để chúng ta hẹn hò với nhau. Còn nếu không, hãy nhường nút bấm đó cho nhiều người khác. Hãy bấm bằng cả trái tim của mình nha các bạn. Một mà nó cạch hết luôn rồi. Linh ơi, Vân bị hốt hoảng quá. 2, 3, bấm chưa? Đó, cạch.
Anh thấy một chàng trai rất thông minh, nói chuyện cũng rất là dễ thương, một cô gái bản lĩnh, tự tin, và hai đứa đều có thể nói là anh thấy hai đứa đều thông minh cả, đều nhạy bén cả. Hãy tìm hiểu lẫn nhau và hãy cảm nhận từ con tim tới con tim, để một ngày sớm nhất hai con tim đó có thể hòa hợp với nhau và đến với nhau trong một ngôi nhà nào đó. Cô thấy vậy nè, cô thấy hai đứa con hai cá tính rất là mạnh luôn. Thành ra là khi tụi con tìm hiểu nhau á, tụi con phải có một cái sự mà nhường bước một chút. Cả hai đứa đều phải biết nhường bước nhau để tìm được cái điểm tốt nhất của nhau để mà tụi con đến được với nhau. Khi tụi con đến được thì cô nghĩ rằng tụi con sẽ là một cặp đôi rất là hoàn hảo luôn. Nào, hãy nắm tay nhau. Bắt đầu chúng ta đã chính thức hẹn hò với nhau. Nào, bạn hãy nói điều gì với gia đình của bạn? Đấy, hãy nói gì với chị gái? Thì em cảm ơn chị hôm nay đã tới đây. Thì thời gian tới đây thì em sẽ cố gắng làm sao cho bạn cảm thấy an toàn, cảm thấy đây là một cái nút bấm xứng đáng. Dạ, cảm ơn chị. Cái rồi bây giờ là sẵn vậy đặt nụ hôn đầu tiên đi con. Ngại đó. Cái đó không ngại được, cái đó là luật rồi. Dạ nói vậy sống thôi chứ và con làm không việc có theo ngại pháp lắm. luật nghe. Ta chưa nói gì hết mà vẫn tưởng nó ngại. Nói vậy thôi chứ cũng ngại cái chuyện khác chứ. Nào. Đấy, anh xin phép nhá. Hãy nắm tay nhau thật chặt. Trời ơi, mang hai cái bình nước ra là tôi thấy nặng rồi. Đây là bình nước nóng Atlantic được nhập khẩu từ Mã Lai. Còn đây là bình nước nóng này Senton, còn này mới Atlantic này, được nhập khẩu của Pháp, được nhập khẩu từ Thái Lan. Tụi con sẽ được bảo hành 1 năm, 1 đổi 1, trị giá là 7 triệu. Hãy giữ lấy món quà mà bạn gái đã tặng cho mình. Hãy đọc nó và ghi vào đó những cái cảm xúc ngày hôm nay. Quá trời kem đọc lại lạnh một lùng lần này. ha, rồi ghi lại những cảm xúc của mình. Giờ nhiều quá sao nó cầm, con cầm giùm cho bạn đi rồi bạn cầm kem của con. Cầm được không anh? Được, anh cầm được. Được không? Này con bỏ lên, con bỏ này lên đi. Đó, vậy đó. Rồi con cầm này. Bỏ này dưới cùng. Rồi. Nào. Đó. Hãy đưa nhau đến những cái nơi nào trời mà mình thích nhất. Mời các bạn. Dạ, con cảm ơn chú. Con chào cô. Đi xuống bậc tam cấp rồi đi một lèo ra đây luôn nha con. Dạ. Hãy làm gì để xứng đáng với nút bấm đó nha. Rồi đi một lèo qua đây luôn. Chào chị nào. Con cứ thẳng đứng ưỡn vai lên đi rồi. Này suôn sẻ quá trời quá đất. Hai ông Mai bà Mối rất là thấm thiết, coi như là nồng ấm tình quê hương mà cặp đôi vẫn bấm nút. Trời,